반갑습니다. 안녕하세요. Xin chào, rất vui được gặp các anh chị em ạ. 예, 잠깐 기도드리고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu ạ. 은혜와 자비가 풍성하신 하나님 감사합니다. Chúng con cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng giàu lòng thương xót và giàu ân điển. 하늘 아래에서 또 이렇게 아름다운 교회를 주심을 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con một hội thánh đẹp đẽ dưới trời này. 이 시간 또 우리가 또 하늘에 닿아 있음을 감사드리고 또 주님께서 이 가운데 계심을 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì chúng con biết rằng vào thì giờ này đây Chúa cũng ở cùng với chúng con. Nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ cho chúng con. 주님께서 이 교회를 통해 역사하시고 또 영광 받으시기를 원합니다. Chúa, chúng con mong muốn rằng Chúa sẽ làm việc thông qua hội thánh này và Chúa sẽ được tôn vinh thông qua hội thánh. 우리가 우리 자신을 보아도 아름다운 것이 없지만 또 주님께서 우리를 참으로 귀히 보시고 또 아름답게 여김을 감사합니다. Chúa, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa bởi vì khi chúng con nhìn vào chúng con cũng chẳng có điều gì đẹp đẽ và quý giá. Thế nhưng dưới mắt của Chúa, Chúa coi chúng con là quý giá, chúng con cảm tạ Ngài về điều ấy. 우리에게 남은 일생을 주셔서 주님의 은혜를 조금이라도 갚을 수 있는 기회 주심도 감사합니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài cũng đã ban cho chúng con phần đời nhỏ bé còn lại để chúng con có thể sống một cái đời sống có thể báo đáp được lại ân điển của Chúa. 자기 소양회를 앞두고 저희 함께 모여 또 말씀 듣고 또 교제하려 합니다. Chúa ơi, trước khi hội tu dưỡng mùa hè diễn ra thì chúng con cùng nhau nhóm họp lại nơi đây, cùng nhau nghe lời của Chúa và thông công với nhau. 또 마음을 주님의 나라와 또 귀한 학예 소양회로 모아 주시기를 부탁드립니다. Chúa, chúng con nhờ cậy Chúa, xin Chúa hãy hiệp chúng con lại một lòng lại cùng với nhau để chúng con có thể tập trung cho hội tu dưỡng mùa hè. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 예. 성경 잠깐 이제 열겠습니다. 성경 마태복음 3장 잠깐 보시겠습니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh sách Matthew đoạn 3. 마태복음 3장입니다. Matthew đoạn 3. (16절입니다) 16절. Đoạn 3 câu 16 ạ. 어, 16절은 한국 분들, 17절은 베트남 분들 함께 읽겠습니다. Câu 16 thì các anh chị em người Hàn đọc, câu 17 thì các anh chị em người Việt đọc ạ. 예수께서 세례를 받으시고 곧 물에서 올라오실새 하늘이 열리고 하나님의 성령이 비둘기같이 내려 자기 위에 임하심을 보시더니 Này có tiếng từ trời phán, đây là con yêu dấu của ta, đẹp lòng ta hoàn toàn. 오늘 성경에 이렇게 몇 번 없는 하늘이 열리는 이야기를 해보려고 합니다. Ngày hôm nay thì thầy mục sư muốn chia sẻ về trời mở ra, là cái chuyện mà trong sách Kinh Thánh thì chỉ được nhắc đến mấy lần thôi ạ. 그래서 언제 하늘이 열렸을까요? Khi nào thì trời sẽ mở ra? 또 언제 하늘이 열릴까요? Khi nào thì trời sẽ được mở ra? 우리 하늘이 이렇게 성경에 보면 대기권이 있고 공기가 있는 대기권, 그 다음에 우주, 그 다음에 영원한 천국, 이렇게 세 하늘이 있습니다. Khi mà nhìn dựa trên Kinh Thánh chúng ta sẽ thấy được rằng là có bầu khí quyển đó, và trong bầu khí quyển thì có không khí, có bầu trời, và có ngoài không gian ngoài vũ trụ, và có vũ trụ nữa, đúng không ạ? Và có tầng trời thứ ba, đó là thiên đàng ạ. 하늘이 성경에서 이제 열린다라는 건 이제 셋째 하늘, 천국이 열려서 이제 우리에게 이제 주어진다 이런 의미가 있는데요. Ở đây ở trong sách Kinh Thánh khi mà nhắc đến cái việc là trời được mở ra như vậy là chỉ về cái tầng trời thứ ba, tức là thiên đàng được mở ra cho chúng ta. 우주에 가보신 분 안 계시죠? Ở đây thì chắc không có ai đã từng đi lên vũ trụ, đúng không ạ? 최근에 그 미국 우주 비행사인가 그 달의 뒤쪽에 갔었더라고요. Gần đây thì ở cái hàng không của Mỹ thì đã đi sang bay ra và đi ra cái mặt sau của mặt trăng ạ. 거기서 하나님을 느꼈대요. Và người mà họ nói rằng là đi qua bên đó, qua mặt sau của mặt trăng như vậy thì cảm nhận được Đức Chúa Trời. 우리가 우주에 나가면 하나님을 느낄 수 있을 겁니다. Và chúng ta cũng vậy, nếu như chúng ta được ra ngoài vũ trụ, có lẽ chúng ta cũng sẽ có thể cảm nhận được về Đức Chúa Trời. 그런 이제 하나님의 창조를 우리가 눈으로 직접 볼 거니까 그렇겠죠. Bởi vì chúng ta sẽ được trực tiếp chứng kiến bằng mắt của mình, thấy được những tạo hóa do Đức Trời đã sáng tạo ra, thì có thể cảm thấy như vậy. 근데 우주 시대라고 이렇게 하늘이 열린 거죠, 사람들에게. Mình gọi là thời đại vũ trụ, đúng không ạ? Và
Đối với con người trong sách Kinh Thánh có nói rằng trời được mở ra. 그래서 우주가 사람에게 열려서 사람이 그래도 우주를 이렇게 왔다 갔다 할 수 있는 시대가 됐어요. Tức là thời đại của chúng ta là cái thời đại mà vũ trụ đã được mở ra và con người có thể được đi ra vũ trụ và trở về. 그런데 셋째 하늘은 어디 있는지도 모르잖아요. Tuy nhiên thì loài người thì không biết được rằng tầng trời thứ ba là ở đâu ạ. 문이 어디 있는지도 모르고. Và cũng không biết là cửa của tầng trời thứ ba đấy là ở đâu ạ. 근데 이제 성경에서는 그 천국의 문, 하늘의 문이 우리에게 열릴 때가 있습니다. Và trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng sẽ đến một cái thời điểm là cửa của tầng trời thứ ba, tức là cửa của thiên đàng sẽ được mở ra cho chúng ta. 방금도 이렇게 읽었던 그 16절에 하늘이 열렸다. Giống như trong câu 16 chúng ta vừa đọc thì có nói rằng trời mở ra. 네. 그럼 하늘이 닫히는 때도 있겠죠. Nếu vậy thì cũng sẽ có cái thời điểm mà trời ấy bị đóng lại đúng không ạ? 하늘이 닫힐 때는 성경에 비가 안 올 때예요. Trong sách Kinh Thánh thì có nói về cái việc là khi mà trời đóng lại đó là cái thời điểm mà không có mưa. 그러니까 비가 안 오면 어떻게 되죠? Trời không có mưa thì sẽ ra sao ạ? 물이 안 생기잖아요. 물이 없잖아요. Thì sẽ không có nước đúng không ạ? 그럼 먹을 것이 없고 Vậy thì cũng sẽ không có đồ để ăn ạ. 그럼 생명이 없습니다. Vậy thì sẽ không có sự sống ạ. 그래서 Vậy nên ạ, 하늘이 닫혀 있다 이 말은 은혜가 없다. 생명이 주어지지 않는다는 뜻이죠. vậy nên là cái câu là trời không mở ra, trời bị đóng lại thì điều đó có ý nghĩa là không có mưa, tức là không có ân điển của Chúa ban xuống ạ. 그래서 이제 솔로몬이 이제 성전을 짓고 나서 하나님께 기도를 할 때 이런 기도를 해요. Sau khi mà Salomon xây dựng đền thờ cho Đức Chúa Trời xong thì cái lời cầu nguyện mà Salomon đã dâng lên là như thế này ạ. 하나님이 화가 나셔가지고 하늘이 닫혀서 Bởi vì Đức Chúa 비가 Trời 안 오면 nếu như Đức Chúa Trời tức giận và đóng cửa trở lại và không có mưa rơi xuống, 이게 문이 닫히면 비가 안 온대요. tức là khi mà cửa trời đóng lại thì không có mưa đúng không ạ? 그래서 문이 열린다 닫힌다 하늘 문이 열린다 닫힌다 이건 생명이나 은혜에 관련된 겁니다. Vậy đây là cái việc mà trời đóng lại hay là được mở ra, nó là cái vấn đề liên quan đến ân điển và sự sống đấy ạ. 비는 생명과 동시에 성경에 은혜로 돼 있잖아요. 은혜. Trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng mưa vừa là ân điển và cũng vừa đồng thời là 생명. sự sống đúng không ạ? 그러니까 하나님이 우리에게 비를 주지 않으면 다 죽는 거죠. 일단. Nếu như trước hết là nếu như Đức Chúa Trời không ban mưa cho chúng ta thì tất cả đều sẽ chết hết ạ. 근데 사람은 비를 만들 수가 없어요. Mà loài người thì không thể làm ra mưa được ạ. 그러니까 무조건 하나님 우리에게 주셔야만 하는. 그죠? 그래서 은혜인 거죠. Vậy nên là nhất định là Đức Chúa Trời phải ban cho thì mới được. Vậy nên đó mới gọi là ân điển ạ. 그래서 시편 84편에도 이른 비, 이스라엘 사람들에게 내린 그 비가 은혜다, 은택이다 이런 말씀이 있습니다. Vậy nên ở trong sách Thi Thiên đoạn 84 cũng có lời Kinh Thánh nói rằng mưa mùa xuân đấy ạ, tức là cái mưa sớm ạ, thì ban ân điển. 그 엘리야 시대에 하늘이 닫혔었어요. Vào thời đại của nhà tiên tri Eli ạ, thì trời đã bị đóng lại. 3년 반 닫혔었죠. Trời đã bị đóng lại trong vòng 3 năm rưỡi đúng không ạ? 하나님 정말 닫았다라 하나님이 닫으신 거예요. 성경 그렇게 이야기하고 있습니다. Và thực sự là Đức Chúa Trời đã đóng nó lại ạ. Và trong sách Kinh Thánh đang nói như thế ạ. 이스라엘 사람들이 하나님을 굉장히 거역하고 죄를 많이 지어서 하나님이 하늘을 닫아버린 거죠. Bởi vì dân chúng Israel đã phạm nhiều tội lỗi chống nghịch lại Đức Chúa Trời nên Đức Chúa Trời đã đóng cửa trời lại ạ. 자, 우리에게는 하나님이 항상 이 하늘 문을 열어주시기를 바랍니다. Vậy nên là chúng ta thì luôn luôn mong muốn là Đức Chúa Trời luôn mở cửa trời cho chúng ta. 그래서 여기 이 예수님이 이 땅에 계실 때 하늘이 열린 적이 있습니다. Và ở trong này thì có nói là vào cái thời đại của Đức Chúa Giêsu thì cửa trời đã từng mở ra. 그죠? Đúng không ạ? 그러니까 이 하늘이 열렸다라는 건 은혜, 생명이 우리에게 주어진다라는 뜻입니다. Các tầng trời đã mở ra như vậy, điều đó có ý nghĩa là sự sống và ân điển đã được ban xuống cho loài người ạ. 예, 예수님이 침례 받으실 때의 장면입니다. Đây là cái cảnh tượng lúc mà Đức Chúa Giêsu nhận báp têm ạ. 그래서 하늘이 열렸는데 이걸 하나님이 보여주신 거죠. Đức Chúa Trời đã mở ra và Đức Chúa Trời đã cho thấy điều ấy ạ. 그러니까 마태가 이걸 기록을 했잖아요. Vậy nên là Matthew đã ghi chép lại nội dung 이건 này. 이제 사람들이 본 거예요. 이걸 그러니까 기록을 했죠. Bởi vì con người đã trực tiếp chứng kiến thấy cửa trời mở ra như vậy nên là đã ghi chép lại như thế này. 그러니까 굳이 하늘이 열린 걸 보여줄 필요는 없는데 꼭 보여주셔요. 이렇게. Chúa cũng không nhất thiết là phải cho nhìn thấy như vậy nhưng mà Chúa lại cho nhìn thấy như thế ạ. 그래서 열리고 하나님의 성령이 이제 하늘에서 내려오시고 Tầng trời mở ra rồi sau đó Đức Thánh Linh từ trên trời ngự xuống ạ. 그리고 하늘에서 하나님의 음성도 들리고 Rồi cũng nghe thấy tiếng của Đức Chúa Trời từ trời vọng xuống ạ. 예수님은 어디서 오신 걸까요? Thì điều đó chứng minh rằng Đức Chúa Giêsu đến từ đâu ạ? 하늘에서 오셨죠. Đức Chúa Giêsu đã đến từ trời đúng không ạ? 하늘이 열렸으니까 오셨겠죠.
Bởi vì trời đã mở ra nên là Chúa mới đã đến ạ. 예수님이 오셨고 성령이 오셨고 하나님은요? 하나님 아버지는 어떨까요? Đức Chúa Giêsu đã đến, Đức Thánh Linh cũng đã đến, vậy thì Đức Chúa Trời Cha thì sao ạ? 오셨어요. Đức Chúa Trời Cha cũng đã đến rồi đấy ạ. Đức 그 Chúa Cha cũng đã 문을 đến rồi. 통과해서 이렇게 이 땅에 오신 거예요. Đức Chúa Trời Cha cũng đã thông qua hai vị 이 땅에 오셨어요. Đức Chúa Trời cũng đã đến trên đất này rồi ạ. 성경 요한복음 8장의 29절 보면 예수님이 하나님의 기뻐하신 일을 항상 행하시니까 하나님 아버지가 함께 계셨다. 이런 말씀이 있습니다. Nên là ở trong sách Giăng đoạn 8 cũng có lời Kinh Thánh nói rằng mà Đức Chúa Giêsu có nói rằng Đức Chúa Cha luôn ở với ta bởi vì ta luôn làm ở những việc của Cha ta. 그래서 하나님 아버지 예수 그리스도 성령이 다 예수님과 이 삼위일체 하나님이 이 땅에 오셨어요. Thế nên là cả ba vị đó là Đức Chúa Cha, Đức Chúa Con là Đức Chúa Giêsu và Đức Thánh Linh đều đã đến trên đất này ạ. 그 이유는 Lý do là gì ạ? 우리를 천국에 데려가시려고. Lý do đó là để đem chúng ta đi lên thiên đàng ạ. 천국을 열어 놓으시려고 계속. Vậy nên là Chúa luôn muốn mở cửa trời ra liên tục ạ. 그게 이제 주님께서 행하셨던 구원의 역사입니다. Và đấy chính là cái công việc cứu rỗi mà Chúa đã thực hiện ạ. 예수님이 이 땅에 오셔서 무엇을 하셨죠? Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế giới này và đã làm việc gì đấy ạ? 죽으셨잖아요. Chẳng phải Chúa đã chết rồi đúng không ạ? 예수님은 별명이 여러 가지가 있죠. 별명. 별명. Đức Chúa Giêsu thì có nhiều biệt danh đúng không ạ? 뭐가 있을까요? 생명의 떡. Ví dụ như là bánh của sự sống này. 생명의 떡은 어디서 온 거죠? Sự sống thì đến, bánh sự sống thì đến từ đâu ạ? 하늘에서 왔어요. 하늘에서. Đến từ trời đúng không ạ? 예수님이 자기를 만나라고 하셨고 나는 만나다. Và Đức Chúa Giêsu cũng đã tự nói ta chính là Mana. 그래서 이스라엘 사람들은 하늘이 열리고 거기서 내려온 만나를 먹었어요. Và dân chúng Israel ngày xưa thì đã ăn Mana rơi từ trời xuống ạ. 그때도 이렇게 하늘이 열렸었습니다. Lúc bấy giờ thì cửa trời cũng đã mở ra. 한번 열어보실까요? chúng ta cùng mở nhé. 시편 78편이에요. Sách Thi Thiên ạ. Đoạn 78 ạ. 시편 78편 23절. Thi Thiên đoạn 78 câu 23. 시편 78편 23절입니다. Thi Thiên đoạn 78 câu 23. 예, 그러나 저가 오히려 위에 궁창을 명하시며 하늘 문을 여시고 저희에게 만나를 비같이 내려 먹이시며 하늘 양식으로 주셨나니 24절까지. Tuy nhiên Ngài truyền cho các tầng mây trên cao và mở cửa các cửa trên trời, ban mưa mana xuống cho họ ăn và ban cho họ lương thực từ trời. 이 만나도 초자연적인 음식이었잖아요. Mana cũng là một cái thức ăn siêu nhiên đúng không ạ? 사막에 무슨 먹을 게 있겠습니까? Chứ ở sa mạc thì làm gì có đồ để mà ăn ạ? 근데 여기 먹을 것이 생겼어요. Nhưng mà ở tại hoang mạc này đã có đồ ăn ạ. 여기 25절에 보면 이제 권세 있는 자의 떡, 천사의 떡이라고 기록이 되어 있습니다. Ở trong câu 25 thì có ghi chép rằng người phàm được ăn bánh của thiên sứ, rồi thức ăn dồi dào ạ. 하늘의 양식이 이 땅에 이렇게 문이 열려서 내려온 거죠. Tức là cửa trời đã mở ra và thức ăn từ trời đã được ban xuống cho đất này ạ. 이것은 당연히 예수님을 상징합니다. Và hiển nhiên hình ảnh này là tượng trưng cho Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 요한복음 6장에서 예수님이 너희들은 하늘에서 내린 그 만나를 먹었는데도 죽었지 않느냐. Vậy nên là ở trong sách Giăng đoạn mấy? 6장. Đoạn 6 thì có nói là chẳng phải là các ngươi đã ăn bánh mana từ trời rơi xuống nhưng mà các ngươi cũng đã chết hay sao? 근데 나는 영원한 생명을 주는 진짜 떡이다. Nhưng mà ta chính là bánh sự sống, là bánh sự sống đời đời. 예수님도 생명의 떡으로서 하늘에서 이 땅에 오신 분이에요. Vậy nên là Đức Chúa Giêsu Ngài cũng chính là đấng từ trên trời xuống đến trên thế giới này với cái thân phận là bánh sự sống đời đời. 그걸 받아들인 사람은 영원한 생명을 가지게 된 거죠. Vậy nên là người nào mà đón nhận cái điều đó thì sẽ mang được sự sống đời đời. 근데 만나는 날마다 먹는 거잖아요. Mana thì dân Israel lúc bấy giờ là phải ăn hàng ngày đúng không ạ? 날마다. Mỗi ngày ạ. 예수님은 우리가 한 번 믿는 거가 아닙니다. Về Đức Chúa Giêsu không phải là một lần mà chúng ta chỉ tin Chúa mỗi một lần ạ. 구원 받았었던 사람이 그냥 그 후에 예수님과 관계가 없는 건 아니잖아요. Bởi vì đối với những người đã nhận được sự cứu rỗi không phải là sau khi cái thời khắc mình nhận được sự cứu rỗi xong là mình không có liên quan gì với Đức Chúa Giêsu nữa đúng không ạ?
구원받은 다음에도 우리는 계속 예수님과 관계를 맺고 살아가고 있습니다. Sau khi nhận được sự cứu rỗi, kể cả sau khi nhận được sự cứu rỗi, chúng ta vẫn liên tục có cái quan hệ với Đức Chúa Giêsu ạ. 배고프세요? Mọi người đói ạ? Đói không ạ? 혹시 1년 전 먹은 음식 때문에 오늘 살고 있으신 분? Không biết là có ai đó mà nhờ thức ăn mà mình đã từng ăn vào năm trước đó mà mình vẫn còn được sống cho đến bây giờ không ạ? 그러지 않거든요. Không đâu ạ. 일주일 전에 밥 먹었으니까 오늘 사는 사람 있으세요? Có ai mà bởi vì một tuần trước tôi đã ăn cơm nên nay tôi mới được sống như này không ạ? 오늘 한 끼도 안 드신 분 안 계시죠? 한 끼도 안 드신 분 안 계시죠? Cũng không có ai hôm nay là một ngày chỉ mới ăn một bữa cơm chứ ạ? 그죠? 저는 이틀은 안 먹어봤는데 Thầy đã 2 ngày không ăn rồi. 3일은 안 먹어봤다. 3일은. cũng 예. 3 ngày. 3 ngày chưa ăn. 그럼 힘이 없어서요. 쓰러져요. Nếu mà như vậy thì sẽ không có sức đâu, bởi vì sẽ bị kiệt sức đấy ạ. 예수님이 하늘에서 내려서 우리의 구원이 되셨잖아요. Đức Chúa Giêsu là bánh từ trời giáng xuống và đã cứu rỗi chúng ta, đúng không ạ? 근데 그 예수님과 계속해서 우리가 교제를 해 나가야 신앙의 힘을 유지할 수가 있습니다. Vậy nên là chúng ta phải liên tục thông công với Đức Chúa Giêsu ấy thì chúng ta mới có được sức để thực hiện đời sống đức tin ạ. 하늘이 열린 이유거든요, 그게. Bởi vì đó chính là cái lý do trời mở ra đấy ạ. 만나가 날마다 내리듯이 우리가 예수님과 항상 관계를 맺고 살아야 힘이 생겨요. Giống như việc mana hàng ngày đều rơi xuống từ trời như thế vậy thì bản thân chúng ta cũng vậy, chúng ta phải thông công với Chúa mỗi ngày như thế thì chúng ta mới có sức để tiếp tục thực hiện đời sống đức tin ạ. 예수님 이 땅에 오셔서 그 하늘을 열어 주시려고 십자가에 못 박혀 죽으신 거고요. Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế giới này và Ngài đã chết trên thập tự giá như vậy để có thể mở cửa trời ra cho chúng ta đấy ạ. 죽고 부활하시고 승천하셨잖아요. Chẳng phải Chúa đã chết sau đó phục sinh và đã thăng thiên rồi hay sao ạ? 사도행전 1장에 예수님이 하늘로 올라가고 계시는데 Trong sách các công vụ các sứ đồ đoạn 1 thì có nói đến cái cảnh mà Đức Chúa Giêsu trở về trời ạ. 근데 구름이 가려버리잖아요. Và lúc đó khi mà Chúa thăng thiên thì mây đã che khuất đi, đúng không ạ? 어디로 가셨죠? Thế thì Chúa đã đi đâu ạ? 하늘로 다시 가셨겠지. Chắc là Chúa đã đi về vương quốc trên thiên đàng, đúng không ạ? Vương quốc 문이 trên trời. 그래서 활짝 열렸어요. 우리를 위해서. Vậy nên là cửa trời đã được mở rộng ra vì chúng ta đấy ạ. 엄청난 일이 일어난 거예요. Tức là một cái sự kiện rất đáng kinh ngạc đã xảy ra. 우주가 우리에게 열린 게 아니라 세 번째 하늘과 우리가 이렇게 통해진 거예요. Không phải là vũ trụ đã mở ra với chúng ta mà chính là cửa trời của tầng trời thứ ba là thiên đàng đó đã được mở ra cho chúng ta rồi ạ. 그래서 성경 요한복음 1장 한번 가보시겠습니다. 요한복음 1장 51절입니다. Chúng ta mở sách Giăng đoạn 1 câu 51 ạ. 1장 51절. Giăng đoạn 1 câu 51 ạ. 예. 50절, 51절인데요. Câu 50 câu 51 ạ. 50절, 51절 자매님 읽어 주실래요? Đức Chúa Giêsu đáp: có phải vì ta nói ta thấy ngươi ở dưới cây vả nên ngươi mới tin? Ngươi sẽ thấy những việc vĩ đại hơn nữa. Rồi Ngài phán: thật ta bảo thật với các ngươi sẽ thấy trời mở ra và thiên sứ của Đức Chúa Trời lên xuống trên con người. 예, 그 빌립이 나다나엘이라는 이제 친구를 데려와서 예수님을 만나게 했습니다. Philip thì đã dẫn một người bạn của mình tên là Nathanael đến với Đức Chúa Giêsu ạ. 그때 예수님이 이제 그 나다나엘이 그 전에 무엇을 하고 있는지를 정확히 설명을 하셨어요. Và khi mà gặp Nathanael thì Đức Chúa Giêsu đã giải thích chính xác là trước khi mà gặp Đức Chúa Giêsu thì Nathanael đã làm việc gì ạ? 그러니까 나다나엘이 놀래버리죠. Khi mà nghe được điều đó thì Nathanael đã rất là ngạc nhiên ạ. 이분이 대단한 분이시다. Ô, vị này thực sự là một vị rất là tuyệt vời ạ. 만나지도 않았는데 어떻게 내가 과거에 무슨 일을 했는지를 이렇게 잘 아시지? Chưa gặp mình bao giờ nhưng mà tại sao mà vị này lại có thể biết rõ được cái quá khứ của mình như thế? 이분은 인간이 아니신가 보다. Hình như vị này không phải là loài người rồi. 그래서 49절에 Vậy nên là ở trong câu 49 ạ. 나다나엘이 대답하되 랍비여 당신은 하나님의 아들이시오. Nathanael thưa thầy là con Đức Chúa Trời, thầy là vua Israel. 하나님의 아들이란 뜻은요, 사실 하나님이란 뜻입니다. Con Đức Chúa Trời ở đây sự thật nó có ý nghĩa là chính là Đức Chúa Trời đấy ạ. 사람의 아들은 사람이란 뜻이잖아요. Con của con người cũng có nghĩa là con người, đúng không ạ? 사자의 아들은 Con của con sư tử là con gì ạ? 사자잖아요. Cũng là sư tử, đúng không ạ? 하나님의 아들은 하나님인 거예요. Vậy nên là con của Đức Chúa Trời chính là Đức Chúa Trời đấy ạ. 그러니까 하나님이 사람이 되신 분이다 이런 의미거든요. Con của Đức Chúa Trời ở đây có ý nghĩa là chính là
đấng mà chính là Đức Chúa Trời đã đến thành con người đấy ạ. 그러니까 모든 걸 다 아시죠. Vậy nên là Ngài biết hết tất cả mọi thứ ạ. 그래서 예수님은 하나님의 아들이다라고 나다나엘이 고백을 하고 있어요. Vì thế nên là Nathanael mới đang bộc bạch ở đây rằng Đức Chúa Giêsu chính là Đức Chúa Trời ạ. 그런데 예수님이 이제 예수님이 모든 걸 아신다, 전지하시니까 예수님은 하나님의 아들인 겁니다. Bởi vì Đức Chúa Giêsu Ngài biết hết tất cả mọi thứ, Ngài là đấng toàn năng, vậy nên là Ngài là con của Đức Chúa Trời ạ. 근데 51절에 Ở trong câu 51 ạ. 예수님이 더 큰 능력을, 더 큰 것을 보게 될 것이다 이렇게 예언을 합니다. Nhưng mà trong câu 50 ấy, thì Đức Chúa Giêsu thì có nói tiên tri rằng ngươi sẽ thấy những việc còn vĩ đại hơn nữa. 뭘까요? Những việc vĩ đại hơn nữa đó là 예수님이 전지하시고 전능하신데 그것보다 더 큰 일이 있을까요? liệu có cái việc nào còn lớn hơn, vĩ đại hơn cả cái việc là Đức Chúa Giêsu là đấng toàn trí toàn năng đó không ạ? 그게 51절 이야기거든요. Chính là cái câu chuyện ở trong câu 51 ấy ạ. 하늘이 열리고 하나님의 사자들이 인자 위에 오르락 내리락 하는 것을 보리라. Các ngươi sẽ thấy trời mở ra và thiên sứ của Đức Chúa Trời lên xuống trên con người ạ. 보리라 이 말은 아직 이 일이 일어나진 않았지만 반드시 보게 될 것이다. Sẽ thấy ở đây điều đó có nghĩa là hiện tại việc này chưa xảy ra nhưng nhất định nó sẽ xảy ra. 근데 이거 성경 아무리 봐도요, 이 일이 일어났는지를 잘 모르겠어요. Nhưng mà cho dù chúng ta có xem sách kinh thánh đến đâu đi chăng nữa thì chúng ta cũng không thể nào biết được chính xác cái việc này sẽ xảy ra khi nào. 천사들 예수님 위로 오르락 내리락 한 것이 성경에 어디 나와 있습니까? Việc mà thiên sứ từ trời đi lên đi xuống như thế vậy là có ở đâu trong sách kinh thánh ạ? 없잖아요. Không có đúng không ạ? 뭐죠? Có không ạ? Ở đâu ạ? Đấy là gì ạ? 십자가 이야기예요. Đây là đang nói về thập tự giá đấy ạ. 예수님이 죽으실 때 그 십자가로 인해서 하늘과 땅이 연결이 돼 버린다라는 뜻입니다. Lời này ý muốn nói rằng lúc mà Đức Chúa Giêsu chết ở trên thập tự giá thì trời với cả đất này đã được nối lại, đã được kết nối lại. 이 이야기를 유대인들은 잘 알았던 이야기예요, 이거는. Và cái câu chuyện này là một cái câu chuyện mà người Do Thái họ biết rõ ạ. 왜냐하면 이 이야기는 bởi, 야곱의 꿈에 나오는 이야기거든요. bởi vì câu chuyện này là cái câu chuyện đã xuất hiện ở trong giấc mơ của Gia-cốp ạ. 기억하셔야 됩니다. Chúng ta phải ghi nhớ điều này ạ. 야곱의 꿈. Giấc mơ của Gia-cốp ạ. 이게 십자가를 기억하는 사람은 구원받은 사람밖에 없어요. Bởi vì những người mà nhớ đến thập tự giá thì chỉ có những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi thôi ạ. 이스라엘 사람들은 이 이야기를 딱 들으면 이거 야곱의 이야기인데라고 기억할 수밖에 없어요. Và đối với những người Israel khi mà họ nghe câu chuyện này thì họ chắc chắn sẽ nhớ đến cái giấc mơ của Gia-cốp ạ. 근데 그 창세기 28장의 야곱의 꿈에서는 여기 인자가 아니라 사다리가 나와요. Ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 28 á, thì lúc đấy là cái trong giấc mơ của Gia-cốp á, thì Gia-cốp thấy ở đây không phải là thập tự giá mà là cái bậc thang ạ. 인자 인자가 아니라 십자가. Không phải là con người 사다리가 나와요. mà là xuất hiện cái bậc thang từ trời xuống ạ. 그러니까 여기 인자 예수님이 창세기 28장에는 사다리예요. Vậy nên là cái con người vậy nên con người xuất hiện ở trong sách Giăng đoạn 1 câu 51 này chính là nói về cái thang xuất hiện ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 28 đấy ạ. 사다리. Thang ạ. cầu thang. 땅에서 하늘까지 연결된 사다리. Là cái cầu thang nối từ đất lên trên trời ạ. 그걸 야곱이 봤어요. Và Gia-cốp thì đã thấy được cái điều đó. 이게 뭐지? Đấy là gì vậy? 어떻게 땅과 하늘이 연결이 돼 있지? Làm sao mà đất với cả trời lại có thể kết nối lại với nhau được như thế? 꿈에 그걸 본 거예요. Trong giấc mơ Gia-cốp đã thấy cảnh tượng đó. 사다리가 있고 그 사다리를 통해서 천사들이 왔다 갔다 위아래로 연결돼 있는 거예요, 이렇게. Tức là có một cái cầu thang kết nối trời với đất lại và các thiên sứ thì đi lên đi xuống trên các bậc thang ấy ạ. 그곳의 이름이 뭘까요? Và cái nơi đó tên là gì ạ? 베델입니다, 베델. Bê-tên ạ. 하나님의 집. Nhà của Đức Chúa Trời ạ. 또 다른 이름이 있어요. Và nó cũng có một cái tên khác nữa ạ. 하늘의 문. Đó là cửa trời ạ. 하늘의 문이 야곱에게 열려버린 거예요. Cửa trời đã được mở ra cho Gia-cốp ạ. 그 마치 야곱에게 구원과 같은 큰 경험이었습니다. Nó giống như là một cái trải nghiệm cứu rỗi rất lớn cho Gia-cốp ạ. 이렇게 사다리가 쭉 있는데요. Có một cái cầu thang dài như thế vậy. 하늘이 보여요. Rồi nhìn được cả thấy trời ạ. 하나님이 보입니다. Nhìn thấy cả Đức Chúa Trời ạ. 하나님 뭐 하고 계셨을까요? Vậy thì lúc bấy giờ Đức Chúa Trời đang làm gì ạ? 서 계세요. Ngài đang đứng ạ. 하나님은 보통 앉아 계셔야 되잖아요. Thường là Đức Chúa Trời phải ngồi thì mới phải đúng không ạ?
하나님이 서 계셔요. Nhưng mà lúc bây giờ Đức Chúa Trời lại đang đứng ạ. 그 십자가 사건이 틀림없거든요. 십자가 사건이 틀림없어요. Và một điều không sai đó chính là cái sự kiện chỉ về thập tự giá đấy ạ. 하늘의 문이 열리고 우리가 그 저희 천국에 đang mở ra. 갈 수 있는 그 일이 이 사다리를 통해 보여진 겁니다. Tức là thông qua thập tự giá đó chúng ta thấy được cái công việc là cửa trời đã được mở ra và chúng ta nhận được sự cứu rỗi và đi lên trên trời ạ. 한번 보시죠. 창세기 28장. Chúng ta mở sách Sáng Thế Ký nhé. 12절 13절. Đoạn 28 창세기 28장 12, 13절. câu 12 câu 13. 꿈에 본즉 사닥다리가 땅 위에 섰는데 그 꼭대기가 하늘에 닿았고 또 본즉 하나님의 사자가 그 위에 오르락 내리락 하고. Ông nằm mơ thấy một cái cầu thang nối liền từ đất lên trời và các thiên sứ của Đức Chúa Trời đi lên đi xuống trên các bậc thang đó. 그러니까 이 성경 구절을 예수님이 정확히 인용을 하신 거예요, 아까. Tức là lúc nãy Đức Chúa Giêsu đã trích dẫn chính xác cái câu kinh thánh này đấy ạ. 근데 그 사다리가 아니라 이 사다리가 예수님으로 대체가 되어 있죠. Cái cầu thang này là cái mà lúc đó Đức Chúa Giêsu nói thì không phải là nói cái cầu thang này mà Chúa đã thay cái từ cầu thang đó thành thập tự giá đúng không ạ? 그러니까 예수님이 사다리가 되겠다 이런 뜻이에요. Lời đó ý muốn nói rằng Đức Chúa Giêsu ngài sẽ trở thành cái cầu thang ấy ạ. 어떻게 사다리가 되셨냐고요? Và ngài đã trở thành cái cầu thang ấy như thế nào? 사다리의 특징이 있잖아요. Chẳng phải là cái cầu thang thì nó có cái đặc trưng của nó hay sao? 여기 4층, 3층에 있더만 4층에. Mình tòa nhà này mình có cả tầng 4 ở trên tầng 4 có cả cái cầu thang đấy. 그게 뭐하러 있는 거죠? Cái cầu thang đấy để làm gì ạ? 그죠? 낮은 곳과 높은 곳을 연결시키려고. Để kết nối cái nơi cao với nơi thấp lại đúng không ạ? 또 하나는 밟히려고 있는 거예요. 밟히려고. Và cũng là một cái nữa đó là để mình đạp chân lên ạ. 예수님이 딱 그 모습입니다. Và hình ảnh của Đức Chúa Giêsu chính là hình ảnh như thế. 우리 죄 때문에 고통받으시고 한없이 낮아지시고 Bởi vì tội lỗi của chúng ta mà Đức Chúa Giêsu đã chịu đau đớn thống khổ như vậy và ngài đã trở nên hạ thấp mình xuống ạ. 그 예수님을 사실 우리가 밟고 천국에 갈 수 있는 거예요. Sự thật là chúng ta phải dẫm đạp lên Chúa chúng ta mới có thể lên được thiên đàng ạ. 그 성경에 돌라라는 그 사사가 있거든요. 돌라. Ở trong sách Kinh Thánh thì có một quan xét tên là 돌라. 돌라. 돌라예요. 그 돌라가 원래 빨간 벌레, 진홍 벌레라는 이름의 뜻을 갖고 있습니다. cái tên đô la đó thì vốn dĩ nó có cái ý nghĩa là chỉ một tên là một cái loại sâu màu hồng ạ. 하얀데 죽으면 빨간색을 이렇게 내요 바깥으로. Tức lúc mà còn sống thì màu trắng nhưng mà khi chết đi thì nó biến thành màu hồng ạ, màu đỏ. 근데 새끼를 깔 때 새끼가 그 엄마를 터뜨리고 나오거든요. Nhưng mà khi mà sâu con nở ra thì chọc thủng cơ thể của con sâu mẹ để đi ra. 그래서 곤충이 있는 그 나무가 빨개집니다. Và sau đó thì cái màu sắc trên cơ thể của con côn trùng đấy biến thành màu đỏ ạ. 예수님을 우리가 밟고 올라가는 거예요, 천국에. Chúng ta cũng vậy là chúng ta đã dẫm lên Đức Chúa Giêsu để đi lên thiên đàng đấy ạ. 어머니가 아이를 낳을 때 고통스럽지 않습니까? Chẳng phải là khi mà người mẹ sinh con thì sẽ rất là đau đớn hay sao ạ? 예수님 분명히 사다리셨어요. Rõ ràng Đức Chúa Giêsu chính là cái cầu thang ấy ạ. 그래서 성경에 예수님의 몸이 Vậy nên là ở trong sách Kinh Thánh 찢기고 그 사이로 천국에 가는 길이 열렸다. 이렇게 묘사가 되어 있습니다. có miêu tả rằng trong cái khoảnh khắc mà cơ thể của Đức Chúa Giêsu bị xé rách ra, bị xé toạc ra như thế vậy thì cửa trời đã được mở ra. 그렇죠. đúng 그 길은 이 휘장 커튼 사이로 열어 놓으신 새롭고 산 길이다. Và cái con đường đó chính là cái con đường thông qua bức màn ở trong đền thờ đã được xé toạc ra và con đường ấy chính là con đường sống ạ. 예. 그 하늘 문이 열려 있고 거기 가는 길까지 다 열려 버린 거예요, 우리에게. Trời đã được mở ra và cái con đường để đi lên trên đó cũng đã được mở ra cho chúng ta. 이 광경을 야곱이 본 거예요. Và cái cảnh tượng như vậy Jacob đã được nhìn thấy ạ. 이 꿈속에서 하나님이 무조건 약속을 합니다. Và trong giấc mơ ấy thì Đức Chúa Trời đã hứa chắc với Jacob ạ. 무조건이에요. Vô điều kiện ạ. 무조건적인 약속. Đó là một lời hứa vô điều kiện ạ. 내가 무조건 너랑 함께 있을 거다. Ta sẽ ở cùng với con vô điều kiện. 무조건적인 약속은 십자가거든요, 또. Và cái lời hứa vô điều kiện đó cũng chính là chỉ về thập tự giá đấy ạ. 내가 무조건 너와 함께 있을 거야. 끝까지. Ta sẽ ở cùng với con vô điều kiện cho đến tận cùng, 네가 돌아올 때까지. cho đến tận khi con qua đời. 성경 10편 48편. 네.
우리를 죽을 때까지 인도하시겠다는 약속 있잖아요. Chẳng phải ở trong sách Thi Thiên đoạn 48 thì có cái lời hứa rằng là Chúa nói rằng ta sẽ ở cùng với con đến cùng hay sao? 이 하나님은 우리 하나님이시니 우리를 죽을 때까지 인도하시리로다. Đức Chúa Trời này là Đức Chúa Trời của chúng ta, Ngài sẽ dẫn dắt chúng ta cho đến đời đời vô cùng ạ. 그 약속이 여기 있는 거예요. Và lời hứa ấy thì có ở đây đấy ạ. 내가 저에게 영생을 주노니 영원히 멸망하지 않을 것이다. Ta sẽ ban cho chúng sự sống đời đời và chúng chẳng hư mất bao giờ ạ. 그 장면이 여긴 거예요. Và đấy chính là cái cảnh tượng như thế này đấy ạ. 야곱이 그 약속을 듣고 놀래버리죠. Và khi mà Gia-cốp chứng kiến được cảnh tượng ấy thì Gia-cốp đã rất bất ngờ ạ. 그래서 이 17절에요. Đây là trong câu 17 ạ. 예 두려워하여 가로되 두렵도다 이곳이여 다른 것이 아니라 이는 하나님의 전이요 이는 하늘의 문이로다 하고 Ông phát sợ và nói: nơi này thật đáng sợ, đây chính là đây chính là đền của Đức Chúa Trời, chính là cổng thiên đàng. 그래서 하나님의 하늘의 문, 천국의 문이라고 베트남어로는 돼 있습니다. Tiếng Việt thì có nói là cổng thiên đàng ạ. 천문이 열린 거예요, 진짜로. Thực sự là cổng của thiên đàng đã được mở ra. 여러분 구원받을 때 생각나세요? Mọi người có nhớ lại cái khoảnh khắc lúc mình nhận được sự cứu rỗi không ạ? 안 나요? Không nhớ ạ? 하늘이 열릴 건데. Trời mở ra rồi ạ. 저는 생각나는데. Thầy thì nhớ mà. 생각 안 나세요? Mọi người không thấy ạ? 왜 반응이 없으지? Sao mọi người không có phản ứng gì vậy ạ? 천국에 가게 돼버린 거잖아요. Tức là mình đã được đi vào thiên đàng rồi còn gì ạ? 거기가 베델 하나님의 집이었어요. Tại đó chính là Bê-tên, là nhà của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 이건 야곱의 구원의 경험입니다. Và đây chính là cái trải nghiệm được cứu rỗi của Gia-cốp ạ. 저도 1985년 8월 5일에 하늘이 저희가 열렸었어요. Cửa trời thì đã được mở ra cho mục sư vào năm 1985 ạ. 예. 그걸 잊어버리기는 참 힘들잖아요. Rất là khó để có thể quên đi điều ấy đúng không ạ? 그날이 없었다면 Nếu như không có ngày đó, 어떻게 살 희망이 있을까요? thì làm sao mình có cái hy vọng sống ạ? 하늘이 열려버렸어요. Cửa trời đã được mở ra rồi ạ. 이게 열려진 하늘을 통해서 우리는 천국에 언제든지 갈 수 있는 사람이 됐습니다. Chúng ta đã được trở thành những người bất cứ lúc nào cũng có thể lên được trời rồi, bởi vì trời đã mở ra cho chúng ta. 그죠? Đúng không ạ? 아직 안 간 거지. Chỉ là bây giờ chúng ta chưa đi thôi ạ. 못 간 게 아니에요. Chứ không phải là không đi được ạ. 맞지 않아요? Đúng không ạ? 안 간 거지. 못 간 Thế 게 là 아니잖아요. mình chưa đi thôi chứ không phải là mình không thể đi được ạ. 그때 이후로 하늘과 땅이 그냥 연결이 돼 버렸습니다. Và lúc đó thì trời và đất này đã được nối lại với nhau ạ. 사실 하늘은 땅을 되게 싫어합니다. Sự thật thì trời thì rất ghét đất ạ. 죄 때문에. Bởi vì tội lỗi ạ. 근데 이날 이후로 우리가 구원받고 예수님이 십자가에 죽으신 이후로 하늘과 땅이 통일이 돼 버렸어요. Nhưng mà bởi vì nhờ có ngày ấy, nhờ cái ngày mà Đức Chúa Giêsu đã chết trên thập tự giá và chuộc tội chúng ta, mà trời với đất đã được nối lại với nhau, đã được thống nhất lại. 천지라는 말이 어떻게 같이 있을 수 있을까요? Trời đất làm sao mà có thể ở cùng với nhau được? 참 이상한 말이지 않습니까? Trời đất đấy, cái từ đấy mọi người không thấy kỳ lạ. 하늘과 땅은 절대 닿지 않잖아요. Rõ ràng là trời với đất không có chạm nhau mà. 근데 처음부터 하나님이 천지를 창조했다. 이게 붙어 있잖아요. Nhưng mà ngay từ ban đầu Đức Chúa Trời nói rằng Ngài sáng tạo ra trời và đất, thì trời và đất đó lại được dính với nhau như vậy. 이게 사랑입니다. Đấy chính là nói về tình yêu thương đấy ạ. 모든 하늘은 이 지구를 위해 원래 있었던 거예요. Tất cả mọi 하늘. tầng trời, bầu trời là có ở trên đất à? 예, 지구를 위해서 있었던 거예요. Là đã có tồn tại bởi vì trái đất đấy ạ. 그래서 골로새서 1장 한번 찾아보겠습니다. Chúng ta mở sách Cô-lô-xe. 골로새서 1장. Cô-lô-xe đoạn 1 ạ. 1장 20절입니다. 골로새서 1장 20절. Đoạn 1 câu 20. 신약 324쪽이네요. Trang 245 ở cuối sách ạ. 골로새서 1장 20절 함께 읽겠습니다. 그의 Cô-lô-xe đoạn 1 câu 13. 20절. Câu 20 ạ, chúng ta cùng đọc nhé. 그의 십자가의 và 피로 nhờ Ngài 화평을 mà hòa 이루사 giải muôn vật với chính mình, 아물고 bởi 땅에 huyết 있는 Ngài trên thập tự 것들이나 giá đem 하늘에 bình 있는 an đến cho cả những vật 것들을 그로 dưới đất 말미암아 và những vật trên 자기와 trời. 화목게 되기를 기뻐하심이라. 예. 하늘에 있는 것들, 땅에 있는 것들이 평화를 누리게 됐다. 이 통일됐다는 뜻입니다. 연결됐습니다. Đem bình an đến cho cả những vật dưới đất và những vật trên trời. Tức là Chúa đã thống nhất cả những vật dưới đất và những vật trên trời lại với nhau. 그러니까 하늘에 있는 그 존재들이
이 땅에 같이 있게 됐어요. Tức là những sự tồn tại ở trên trời đó đã ở cùng được đã trở nên ở cùng với cái đất này. 그죠? Đúng không ạ? 그러니까 두세 사람이 주님의 이름으로 모이면 주님이 거기 계시잖아요. Vậy nên chẳng phải là Chúa nói rằng khi nào mà nơi nào mà có 2-3 người nhân danh Chúa nhóm họp lại thì Chúa cũng ở cùng nơi đấy hay sao? 그러니까 하나님이 하늘에 계셔야 되는데 Đáng ra là Đức Chúa Trời phải ở trên trời mà. 두세 사람이 주님 이름으로 모이면 거기 계시잖아요. Nhưng mà Chúa lại ở cái nơi nào mà có 2-3 người nhân danh Chúa nhóm họp lại. 천사가 하늘에 있어야 되는데 구원받은 사람하고 같이 있지 않습니까? Đáng ra thiên sứ phải ở trên trời mới đúng nữa, nhưng mà thiên sứ hiện bây giờ lại đang ở cạnh những người đã nhận được sự cứu rỗi. 예수님이 하늘에 계셔야 되는데 교회의 머리로 그냥 이 땅에 계시잖아요. Rồi đáng ra Đức Chúa Giêsu phải ngự ở trên trời mới đúng nữa, nhưng mà hiện nay Chúa đang ngự làm đầu của hội thánh còn gì ạ? 지구에서 가장 높은 곳은 교회죠. Ở trên trái đất này thì cái nơi cao nhất chính là hội thánh đúng không ạ? 교회에서 가장 높은 곳은 예수님이시고 Và ở hội thánh thì đấng cao nhất đó chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님이 땅에 계세요. Đức Chúa Giêsu thì ngự ở trên đất này ạ. 연결돼 버린 거죠. 예수님의 피 때문에 Nhờ 연결된 huyết của 거죠. Đức Chúa Giêsu mà đã được kết nối lại như thế vậy ạ. 그래서 교회에 가는 것이 Vậy nên là cái việc mà chúng ta đi đến hội thánh 이 ấy, 열린 하늘에 참여하는 거예요. đó là chúng ta được tham dự vào cái việc là trời đã được mở ra. 예. 자연스럽게 주 안에 있는 것, 교회 안에 있는 것이 바로 열린 하늘에 참여하는 것. Cái việc mà chúng ta có thể được ở trong hội thánh, được ở trong sự thông công tự nhiên như thế này, đó chính là việc mà chúng ta được dự vào trong việc trời đã được mở ra. 그 하나님이 이렇게 하늘 문을 더 열어줄 때가 있습니다. 계속 우리에게. Đức Chúa Trời thì có những cái lúc mà Đức Chúa Trời liên tục mở trời ra cho chúng ta, mở trời ra. 순종할 때 열어주십니다. Đó là khi mà chúng ta vâng phục thì trời sẽ được mở ra cho chúng ta. 예, 우리 말라기 한번 보실까요? 말라기 3장입니다. Chúng ta mở sách Malachi được không ạ? 3장 Malachi đoạn 3, 10절입니다. 10절. đoạn 3 câu 10 ạ. 말라기 3장 10절입니다. Malachi đoạn 3 câu 10. 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 만군의 여호와가 이르노라 너희의 온전한 11조를 창고에 들여 나의 집에 양식이 있게 하고 그것으로 나를 시험하여 내가 하늘 문을 열고 너희에게 복을 쌓을 곳이 없도록 붙지 아니하나 보라. 하늘 문이 열렸네요. 그죠? Cửa trời đã mở ra đúng không ạ? 그러니까 이게 사실 하나님이 그냥 너희에게 좋은 걸 부어줄게 이렇게 말하면 되는데 꼭 여세요. 하늘 문을. Sự thật thì chỉ cần nói là Đức Chúa Trời mở, Đức Chúa Trời ban những cái thứ tốt lành cho các ngươi, đổ xuống cho các ngươi là được thôi. Nhưng mà Chúa lại nói thêm là cửa sổ trên trời đã được mở ra cho con. 이 말라기에는 6번의 저주가 나옵니다. Ở trong sách Malachi thì có xuất hiện những 6 lần cái lời nguyền rủa. 왜 저주가 있었을까요? Malachi. 네. Tại sao Malachi가 저주 받다? 이 말라기라는 책에 6번의 저주가 있는데 Ở trong sách Malachi này thì có xuất hiện 6 lần nói về cái việc nguyền rủa. 여기 그래서 9절에도 있잖아요. Ở 9절에 trong câu 9 cũng có nói đấy ạ. 너희 곧 온 나라가 나의 것을 도적질하였으므로 너희가 저주를 받았느니라. Các con bị nguyền rủa vì tất cả các con cả nước đều ăn trộm ta. 그러니까 이 저주의 반대가 하늘 문이 열린 거예요. Cái sự đối trái ngược với cái việc bị nguyền rủa này đó chính là trời mở ra đúng không ạ? 그래서 10절에서 하나님이 하늘 문을 열어주겠다 라고 말씀하시죠. 약속하십니다. Vậy là trong sách Thi Thiên thì 10절에서 vậy nên là trong sách vậy nên trong câu 10 này ở đây mới có cái lời hứa nói rằng là ta sẽ mở cửa trời cho các con. 언제죠? Khi nào? Nhưng mà khi nào Chúa mới mở ra cho ạ? 하나님 말씀에 순종할 때예요. Đó là khi mà chúng ta vâng phục lời của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 7절을 보시겠습니다. 7절. Như chúng ta nhìn vào trong câu 7 ạ. 만군의 여호와가 이르노라 너희 열조의 날로부터 너희가 나의 규례를 떠나 지키지 아니하였도다. Từ thời tổ phụ của các con đã quay khỏi luật lệ ta và không tuân giữ. 예. 그러니까 이스라엘 사람들은 하나님의 말씀을 지키지 않으면서도 하나님께 돌아갔다라고 생각을 했어요. Tức là dân chúng Israel hiện đang không vâng phục không vâng phục lời của Đức Chúa Trời. Thế nhưng mà họ lại nghĩ rằng là họ đã quay trở về với Đức Chúa Trời. 근데 그건 돌아간 게 아니죠. Cái đấy không phải là quay về đâu ạ. 몸만 돌아가는 건 돌아간 게 아니지 않습니까? Chỉ có mỗi cơ thể trở về thì đó không phải là trở về ạ. 정확히 알아야죠. Phải biết một cách chính xác chứ ạ. 하나님 말씀을 정확히 알고 그걸 순종했을 때 실제로 그게 돌아가는 거고요. Phải biết chính xác lời của Đức Chúa Trời là gì rồi vâng phục lời ấy thì lúc đó mới được gọi là trở về ạ. 그랬을 때 하나님과 하늘과 연결이 돼요. Và lúc như vậy thì trời với cả đất này sẽ được nối lại với nhau ạ.
이스라엘 사람들은 그걸 몰랐습니다. Nhưng mà những người dân Israel thì lại không biết điều đó ạ. 그래서 하늘이 닫힌 상태 하나님께서는 그 말씀을 순종하라라고 하십니다. Vậy nên Đức Chúa Trời mới phán rằng hãy vâng phục lời ta. 우리가 하나님의 말씀을 들을 때에 하늘과 연결이 있다라는 걸 스스로 알 수 있습니다. Khi chúng ta nghe lời của Đức Chúa Trời, chúng ta có thể tự biết được rằng là trời với đất này đã được nối lại với nhau. 여러분도 그런 걸 느끼지 않습니까? Chẳng phải chúng ta cũng cảm nhận được điều đó hay sao? 말씀이 분명한데 내가 그 말씀을 지키지 않으면 뭔가 막힌 듯한 느낌을 계속 갖게 되거든요. Lời của Chúa thì rất là rõ ràng như vậy, nhưng mà 내가 말씀을 순종하지 않고 살다 보면 무엇인가 막혔다라는 생각을 자꾸 하게 됩니다. Khi mà mình sống một cái đời sống mình không vâng phục lời của Đức Trời thì chính bản thân mình cũng cảm nhận được rằng có cái điều gì đó nó đang cản trở, ngăn trở mình ạ. 특별히 여기서는 이 하나님의 것을 도적질했다 이런 표현을 하고 계세요. Đặc biệt là ở trong này còn có cái biểu hiện miêu tả rằng là các ngươi đã ăn trộm tạ. 그러니까 뭔가 크게 잘못된 거죠. Tức là đã làm một cái điều gì đó sai trái rất lớn ạ. 자기 것이 아닌데 자기 거라고 주장하는 사람들이 있었다는 거잖아요. Lời này ý muốn nói rằng đã có những cái người mà rõ ràng những cái thứ đó dẫn rằng nó là của mình. 그래서 빈손으로 왔다가 빈손으로 하는 몸인데 하나님이 나머지 다 주셨지 않습니까? Và chẳng phải là chúng ta sinh ra với đôi bàn tay trắng và chúng ta sinh ra như vậy và mọi thứ chúng ta đang có đều là do Chúa ban cho hay sao? 근데 익숙해지면 내 것이 많아져요. 내 것인 것처럼 착각을 합니다. Nhưng mà khi mà đã dần trở nên quen thuộc rồi ấy, thì lại lầm tưởng rằng dần dần nhiều thứ là cái của mình ạ. 주님을 생각하면서 주님이 내 생명의 근원이고 모든 물질의 근원이라는 것도 생각해 볼 필요가 있어요. Và cũng cần thiết chúng ta phải suy nghĩ đến về Chúa và suy nghĩ rằng tất cả mọi sự sống cũng như mọi thứ mình có là đều phát nguồn từ Chúa mà ra. 주님께 돌아간다라는 건 주님의 말씀대로 순종하는 거고 그때 하늘의 문이 열려서 우리에게 복이 주어집니다. Quay trở về với Chúa ở đây có nghĩa là chúng ta vâng phục lời của Chúa và lúc đó thì trời sẽ được mở ra chúng ta và Chúa sẽ ban phước lành từ trời xuống cho chúng ta. 마태복음 6장에서도 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라고 하셨지 않습니까? Và chẳng phải ở trong sách Matthew đoạn 6장. Trong sách Matthew đoạn 6 thì có cái lời Kinh Thánh nói rằng trước hết hãy tìm kiếm vương quốc của Đức Trời và sự công chính của Ngài thì Ngài sẽ ban cho anh em mọi điều ấy nữa, đúng không ạ? 먼저 주님의 나라를 구할 때 나머지 걸 다 더해 줄 것이다. Nơi đó ý muốn nói rằng nếu như trước hết chúng ta ưu tiên tìm kiếm Chúa trước, tìm kiếm công việc của Chúa trước thì mọi thứ còn lại Chúa sẽ ban cho chúng ta. 누가 나를 도와주지 않으면 하늘을 열어서라도 주님이 도와줄 겁니다. Dù không có ai giúp đỡ mình đi chăng nữa nhưng mà cửa trời vẫn sẽ được mở ra chúng ta và Chúa sẽ giúp đỡ chúng ta. 왜냐하면 하늘 아버지의 약속이니까 그래요. Bởi vì đó là lời hứa của Đức Chúa Cha ngự ở trên trời đã ban cho chúng ta. 천부께서 너희 하늘의 아버지께서 너희를 기르지 않겠느냐. Cha các con ở trên trời lại không nuôi dưỡng các con sao? 그래서 주님 말씀 순종할 때 우리에게 하늘 문이 열립니다. Vậy nên khi mà chúng ta vâng phục lời của Chúa thì trời sẽ được mở ra cho chúng ta. 그리고 기도할 때 열려요. Và khi chúng ta cầu nguyện thì trời cũng sẽ được mở ra. 기도할 때 진짜 열리죠. Khi cầu nguyện thì thực sự là trời sẽ được mở ra, đúng không ạ? 되도록 혼자 기도하는 연습을 많이 하시고. Phaedô thì 혼자 기도하는 연습을 많이 하시고요. 예. Chúng ta cũng phải tập luyện nhiều cái việc mà một mình cầu nguyện ấy, cầu nguyện. 문 닫아놓고 혼자 기도하면 Khi mà chúng ta đóng cửa lại và một mình chúng ta cầu nguyện với Chúa, 주님이 내 중심을 보시고 갚아주시잖아요. thì Chúa sẽ nhìn thấy tấm lòng của chúng ta và sẽ báo trả lại cho chúng ta. 기도는 우리가 원래 할 수 없는 거를 맡기고 그걸 해달라고 요청하는 거잖아요. Vốn dĩ là cái việc cầu nguyện ở đây đó là chúng ta cầu xin Chúa này, xin Chúa và giao phó cho Chúa những cái việc mà bản thân chúng ta không thể làm được, đúng không ạ? 할 수 있는 걸 기도할 필요는 없지 않습니까? Bởi vì những cái việc mà chúng ta có thể làm được thì chẳng phải là chúng ta sẽ không cần cầu nguyện hay sao? 그래서 기도는 당연히 하늘의 문이 열리게 하는 우리의 자세예요. Vậy nên là cái việc cầu nguyện chính là cái tư thế để chúng ta có thể khiến cho trời được mở ra. 요즘에 기도할 일이 많이 없지 않습니까? Dạo gần đây thì chẳng phải là có nhiều cái việc chúng ta cần phải cầu nguyện hay sao? 기도할 일이 많이 없잖아요. Không có nhiều việc để chúng ta cầu nguyện hay sao? 그죠? Đúng không ạ? 아프면 병원 가고. Nếu mà bị bệnh thì đi bệnh viện ạ. 돈 없으면은 친구한테 가죠. Nếu mà không có tiền thì đi gặp bạn, đúng không ạ? 아니면 은행에 가든지. Hoặc là không thì đến ngân hàng. 기도도 안 해요.
cũng không cầu nguyện gì cả. 기도할 일이 뭐가 있죠 도대체? Vậy thì rốt cuộc là những cái việc gì để cần phải cầu nguyện vậy ạ? 할 수 있는 게 너무 많은 거예요. 우리가 할 수 있는 게 너무 많아요. 우리 손으로. Bằng tay của chúng ta thì bây giờ có nhiều việc chúng ta có thể tự làm được ạ. 아사는 발이 병이 나가지고 기도를 안 해서 하나님께 혼났는데 왕 아사, vua 아사, 아차. Vua Acha thì bị mắc bệnh nhưng mà không có cầu nguyện với Đức Chúa Trời nên là Đức Chúa Trời đã nổi giận với vua. 우리는 기도도 안 하고 병원 다니는데 하나님이 책망을 안 하시네. Nhưng mà chúng ta mắc bệnh, chúng ta cũng không cầu nguyện với Chúa, chúng ta cứ đi bệnh viện thôi mà Đức Chúa Trời không có nổi giận với chúng ta, không có trách mắng chúng ta. 믿음이 많이 준 거예요. Thì điều đó có nghĩa là đức tin của chúng ta đã bị chết nhiều rồi. 하나님은 아프면 기도 먼저 하라고 하셨거든요. Và Đức Chúa Trời thì có nói rằng là 우리가 아프면 기도 먼저 하라라고 하셨습니다. Chúa cũng đã nói rằng khi mà các con đau ốm bệnh tật thì hãy cầu nguyện với ta trước ạ. 하늘과 먼저 통해야 된다는 거예요. Tức là chúng ta cần phải thống nhất với trời trước đã. 그 아픔을 통해서 하나님 뭔가를 주려고 하시는데 Bởi vì rõ ràng là Chúa muốn ban cho chúng ta cái thứ gì đó thông qua cái sự đau ốm bệnh tật này. 잘못하면 우리가 약만 받고 끝날 수 있습니다. Nhưng mà nếu như mà sơ suất thì chúng ta cũng có thể là chỉ uống thuốc rồi sau đó kết thúc cái việc ấy ạ. 하나님의 계획이 있는데. Nhưng mà rõ ràng là có cái điều mà Đức Chúa Trời muốn ban cho mà. 우리 사도행전 11장 잠깐 보시겠습니다. Chúng ta mở sách Sado행전 Công vụ 10 các 장. sứ đồ đoạn 7 ạ. 10장. Đoạn 10 ạ. 10장 10절입니다. 10장 9절. Đoạn 10 câu 9 ạ. 10장 9절에 시간이 나오는데 12시 제6시 정오입니다. 정오. 10장 9절. Đoạn 10 câu 9 là gì ạ? 여기 시간이 나오는데 12시 정오예요. Ở đây có xuất hiện thời gian là giữa trưa tức là 12 giờ. 12 giờ. 예. 12시가 돼서 베드로가 기도하러 이렇게 옥상에 올라간 거예요. 지붕에 Đến 올라갔습니다. giữa trưa tức là đến khoảng 12 giờ thì Phi-e-rơ đã đi lên trên mái nhà để cầu nguyện. 그래서 배도 고픈데 기도하러 갔죠. Cái lúc mà đang đói mà lại đi để cầu nguyện ạ. 기도가 먼저예요? 밥이 먼저예요? Thế là cầu nguyện trước hay là ăn cơm trước ạ? 그건 우리가 잘하죠. Và chúng ta thì biết rõ điều đấy đúng không ạ? 예, 베드로도 잘했습니다. Phi-e-rơ đã làm tốt điều này ạ. 근데 뭐 밥 앞에 놓고 기도한 게 아니라 옥상에 올라가서 먼저 기도를 마음껏 하고 그다음 밥 먹으려 했던 거죠. Nhưng mà không phải là để bàn cơm mâm cơm ở trước mặt rồi cầu nguyện như vậy đâu mà Phi-e-rơ đã đi lên trên mái nhà rồi cầu nguyện hết lòng cho đã với Chúa rồi sau đó mới xuống để ăn cơm. 그때 11절에 근데 그때 하늘이 열려요. Và trong câu 11 thì có nói rằng lúc đấy ông thấy trời mở ra. 하늘이 안 열려도 되거든요. 그냥 그릇이 내려오면 되잖아요. Sự thật thì trời không cần mở ra cũng được ạ, mà chỉ cần đồ ăn 예, 그냥 그릇이 그게 내려오면 chỉ cần 됩니다. là các bát đồ ăn các thứ là chỉ cần rơi xuống như vậy là được đúng không ạ? 근데 하나님이 막 이렇게 열어주세요. Nhưng mà Đức Chúa Trời lại mở trời ra. 이유가 있죠. Chắc là có lý do đúng 이게 không ạ? 굉장히 중요한 순간이에요. 이거는. Đây chính là cái khoảnh khắc rất quan trọng ạ. 이 베드로의 눈을 열어주는 순간이고 Chính là cái khoảnh khắc mà Đức Chúa Trời đã mở mắt cho Phi-e-rơ ạ. 이스라엘 사람만 전도하려는 이 베드로의 마음을 크게 열어주는 순간이에요. Đó chính là cái khoảnh khắc mà Đức Chúa Trời đã mở tấm lòng của Phi-e-rơ về cái việc là truyền giảng cho những người Israel ạ. 베드로는 이 사건을 통해서 하나님이 이방인도 전도하라고 하는 것을 깨달아요. Tức là mở ra cho Phi-e-rơ cái tấm lòng nó truyền giảng cho dân ngoại chứ không phải người Israel, cho dân ngoại. Và sau cái sự kiện này thì tấm lòng của Phi-e-rơ hướng đến dân ngoại đã trở nên lớn hơn rất nhiều ạ. 우리도 기도할 때 하나님의 뜻을 깨닫게 해줄 때가 있습니다. Vậy nên đôi lúc khi mà chúng ta cầu nguyện cũng có những lúc Đức Chúa Trời cho chúng ta nhận biết ra được ý muốn của Chúa là gì ạ. 아, 이거 했었어야 되는데 이렇게 해야만 했는데 못 했었다라는 걸 깨달을 때가 굉장히 많습니다. Có rất nhiều lúc mà chúng ta nhận ra rằng đáng ra mình nên làm như thế này mới đúng ạ, nhưng mình đã không làm được mình đã không làm như thế. 예수님의 명령은 예루살렘부터 시작돼서 거기서부터 계속해서 사마리아와 이 다른 이방 나라와 땅 끝까지 복음이 전해지는 게 뜻이었지 않습니까? Chẳng phải ý muốn của Đức Chúa Trời đó là truyền giao tin lành này từ Jerusalem cho đến xứ Samari và cho đến tất cả những cái dân tộc ở trên khắp thế giới hay sao? 근데 왜 베드로가 그걸 몰랐죠? Nhưng mà tại sao trước đó Phi-e-rơ lại không biết điều ấy ạ? 못 깨달았으니까요. Bởi vì đã không nhận biết ra. 근데 하나님이 열어주시잖아요, 기도할 때. Nhưng mà khi cầu nguyện thì Đức Chúa Trời đã mở ra cho đúng không ạ? 그러니까 베드로가 이걸 깨닫게 되고 그래서 고넬료라는 사람이 구원받게 되는 사건이 생깁니다. Vậy nên Phi-e-rơ sau khi Phi-e-rơ nhận biết ra điều này
thì đã xuất hiện một cái sự kiện là một người tên là Cornei đã nhận được sự cứu rỗi. 전도를 하는 것이 하나님의 뜻이긴 하지요. 그죠? Việc truyền giảng đó là ý muốn của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 가족만 전도를 하면 될까요? Có phải là chúng ta chỉ cần truyền giảng cho mỗi gia đình của mình là được không ạ? 나의 가족이 구원받았으니까 이제 나는 된 걸까요? À, bởi vì gia đình của tôi nhận được sự cứu rỗi hết rồi nên bây giờ tôi hết trách nhiệm rồi ạ? 그렇지 않은데. Không phải như vậy đâu ạ. 하나님은 더 많은 사람이 그리고 모든 사람이 구원받기를 원하시잖아요. Chẳng phải Đức Chúa Trời Ngài muốn nhiều người hơn nữa nhận được sự cứu rỗi và Chúa muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi hay sao? 그걸 깨달아야 돼요. Chúng ta phải nhận biết ra được điều ấy ạ. 안 그러면 Nếu không ạ, 가족이 구원을 받았다 그럼 거기서 딱 만족하고 아무것도 하지 않습니다. nếu không ạ, chúng ta sẽ đem theo cái suy nghĩ rằng gia đình của mình đã nhận được sự cứu rỗi rồi, là mình xong rồi. Như thế thì không được ạ. 혹은 내 가족이 구원 안 받았으니까 나는 더 전도 안 할 거야. 이런 생각을 하는 사람도 있습니다. Mà cũng có những cái người suy nghĩ rằng là bởi vì tôi truyền giảng cho gia đình của tôi rồi nhưng mà không được nên là thôi. 아니, 내 가족도 전도 못 했는데 내가 뭐 다른 사람을 전도할 수 있겠어? 이렇게 생각하는 사람도 있어요. Rồi cũng có những người suy nghĩ rằng bởi vì gia đình của tôi còn không truyền giảng được thì làm sao tôi truyền giảng được cho những người khác. 기도할 때 깨달아져요. Nhưng khi chúng ta cầu nguyện chúng ta sẽ nhận biết ra. 하나님의 뜻을 이해하게 됩니다. Chúng ta sẽ hiểu được ý muốn của Đức Chúa Trời là gì ạ? 기도할 때 분명히 하늘이 열려요. Rõ ràng khi chúng ta cầu nguyện thì trời sẽ mở ra cho chúng ta. 마음이 정돈되고 Tấm lòng của chúng ta cũng được sắp xếp lại. 하늘처럼 깨끗해집니다. Và nó sẽ được thánh sạch như trời ạ. 하나님의 뜻을 이해할 수가 있어요. Và chúng ta có thể hiểu được ý muốn của Đức Chúa Trời. 여러분 빌립보서 아마 4장 6절 7절 뭐 암송하고 있을 수 있습니다. Và có thể là chúng ta đã học thuộc lòng cái câu kinh thánh ở trong sách Philip đoạn 4 câu 6 câu 7 ạ. 아무것도 염려하지 말고. Đừng lo lắng gì cả. 그다음 뭐예요? Sau đó là gì ạ? Nhưng trong mọi sự hãy dùng lời 너희 구할 것을 감사함으로 하나님께 아뢰라. 그리하면 Thế thì ạ. 그래요. 감사합니다. Cảm ơn các anh chị em ạ. 그리하면 Thế thì 모든 지각에 뛰어나신 하나님의 평강이 너희에게 주어질 거다. Thế thì Đức Chúa Trời là chào các con vượt trên mọi sự hiểu biết sẽ ban cho các con mọi điều ấy nữa. 모든 지각에 뛰어난 하나님의 평강이에요. 그것이 너를 지키실 거다. Sẽ ban cho con sự bình an. Tức là Đức Chúa Trời vượt trên mọi sự hiểu biết sẽ ban cho con sự bình an. 와, 외우고 있어요. 지각에 뛰어난다. 그러니까 인간의 이해를 뛰어넘는 뭔가가 주어질 거란 뜻입니다. Tức là lời đó có ý muốn nói rằng là Chúa sẽ ban cho chúng ta những cái thứ gì đó nó vượt ngoài cái sự hiểu biết của loài người chúng ta. 하늘이 열린다고요. Trời mở ra đấy ạ. 왜 저 사람 불평이 저렇게 많을까? 왜 저분이 저렇게 걱정이 많을까? Tại sao người kia lại có nhiều sự bất mãn như vậy? Tại sao người kia lại có nhiều cái nỗi lo lắng như vậy? 이유가 있죠. Có lý do đúng không ạ? 들으면 이해도 되고 합리적이고. Khi mà nghe người ta tâm sự lại thì mình có thể hiểu được và cũng thấy được đó là một cái điều logic ạ. 그렇다고 그게 답은 아닙니다. Nhưng mà đó không phải là câu trả lời đâu ạ. 지각에 뛰어난 Đức Chúa Trời là đấng 이해를 넘어선 하나님의 평강이 있다고요. sẽ có sự bình an mà Đức Chúa Trời là đấng vượt trên mọi sự hiểu biết sẽ ban cho chúng ta. 그걸 하나님이 하늘을 열을 때 우리에게 주실 수 있다는 뜻입니다. 그게 기도잖아요. Cũng có nghĩa là khi mà trời mở ra thì Chúa có thể ban cho chúng ta cái điều ấy và cái điều ấy Chúa sẽ ban cho chúng ta khi nào? Khi chúng ta cầu nguyện đấy. 에베소 3장에서도 사도 바울이 에베소 교회를 위해서 기도를 해요. Ở trong sách Ephesos đoạn 3 cũng có xuất hiện cái việc mà sứ đồ Phaolô đã cầu nguyện cho hội thánh Ephesos ạ. 그리스도께서 너희 마음에 계시게 하옵시고 Cầu xin đấng Christ Jesus sẽ ngự ở trong lòng anh em ạ. 너희 마음에 있는 그 사람이 하나님의 능력으로 강건하게 하옵시고 Và xin 마음에 있는 사람이 강건하게 하옵시고 xin Chúa cũng 꽁 ở bên trong được làm mạnh vững mạnh mẽ. xin Chúa cũng làm vững mạnh con người bên trong anh em ạ. 세 번째는요. Và điều thứ ba là gì ạ? 지식에 넘치는 그리스도의 사랑을 깨닫기를. Và nhận biết ra được cái tình yêu thương của Đấng Christ vượt trên mọi sự hiểu biết ạ. 이것도 지식에 넘치는 거예요. Và cái điều này cũng là vượt trên mọi sự hiểu biết ạ. 인간의 지혜, 인간의 이해를 넘는 사랑에 대한 이해가 기도를 통해 올 수 있다는 뜻입니다. Lời đó ý muốn nói rằng thông qua việc cầu nguyện ạ, thì chúng ta sẽ có thể hiểu được cái tình yêu thương mà vượt trên mọi sự hiểu biết sẽ được đến với chúng ta. 누가 주님을 해서 열정을 가질까요? Ai là người sẽ mang theo được cái lòng nhiệt huyết cho Chúa ạ? 예, 이해가 안 되죠. Không hiểu được đúng không ạ? 사랑을 다 똑같이 받았는데 어떤 사람은 더 주님을 해서 열정 가지고 살 수 있어요. Tất cả mọi người thì ai cũng là loài người giống nhau thôi. Nhưng mà tại sao có ai đó lại có thể đem theo cái lòng nhiệt huyết nhiều hơn nữa vì ý muốn của Chúa ạ?
주님의 사랑을 말이 아니라 Bởi vì tình yêu thương của Chúa không phải là 하늘을 주님이 열어줘서 더 깨닫게 하시는 게 있습니다. mà có cái điều mà Chúa mở trời ra và cho chúng ta nhận biết ra hơn nữa. 말할 수 없는 그의 은사를 인해서 하나님께 감사하노라. Cảm tạ Đức Chúa Trời về Về ân điển của Chúa Về- mà chúng ta không tả được. cảm tạ Đức Trời về ân điển của Đức Trời. 예. Khôn tả. 말로 사랑을 이야기할 수가 없는 그 사랑이 있다고요. Tức 주님. là có cái tình yêu thương ở nơi Chúa mà bằng lời chúng ta không thể nào mà diễn tả được ạ. 말로 표현할 수 없고 설명할 수 없는 하나님의 은혜가 있다고요. Và cũng có cái ân điển mà bằng lời nói hay là bằng cái biểu hiện chúng ta cũng không thể nào mà diễn đạt được ạ. 그건 하늘이 열려야 우리에게 주어질 거예요. Và cái điều ấy thì chỉ khi nào trời mở ra thì mới được ban cho chúng ta. 기도가 그렇습니다. Việc cầu nguyện là như vậy đấy. 주님 분명히 약속하셨잖아요. Chẳng phải rõ ràng Chúa đã hứa với chúng ta rồi hay sao? 그 예레미야 33장 3절에 너희는 내게 부르짖으라고. Ở trong sách Giê-rê-mi đoạn 33 câu 3 có nói rằng các con hãy kêu cầu ta đấy ạ. 부르짖으라. 그러면 내가 너에게 크고 알지 못하는 비밀을 보여줄 거다. Hãy kêu cầu ta thì ta sẽ tỏ cho các con thấy được những cái việc kỳ diệu lớn, đúng không ạ? 세상의 것을 받으려고 우리가 기도하는 건 아니거든요. Bởi vì chúng ta không phải là cầu nguyện để nhận lấy những cái thứ của thế gian này ạ. 구원의 능력은 절대 인간의 능력은 아닙니다. Thế nên quyền năng của sự cứu rỗi tuyệt đối không phải là quyền năng của loài người đâu ạ. 주님 돕지 않으시면 아무도 구원받을 수 없어요. Nếu như không có Chúa giúp đỡ thì không một ai có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그래서 하늘을 여는 그 기도가 반드시 필요합니다. Vậy nên nhất định cần phải có cái việc cầu nguyện để trời mở ra. 네, 그리고 사도 요한에게 하늘이 열렸잖아요. Và trời cũng đã được mở ra cho sứ đồ Phao-lô đúng không ạ? 요한. Sứ đồ Giăng đúng không ạ? 왜 그랬을까요? Tại sao lại như vậy ạ? 말씀을 중심으로 고난을 받아서 그래요. Bởi vì sứ đồ Giăng đã chịu khổ nạn ở trong lời của Chúa. 고난만 받을 때 주님이 계시지는 않습니다. 하늘이 열리지는 않습니다. Lúc mà chịu khổ nạn thì trời chưa mở ra. 내가 주님을 위해서 고난을 받고 또 말씀을 갖고 있을 때 하늘이 열립니다. Nhưng mà khi mình chịu khổ nạn vì Chúa và lúc đấy mình đang mang theo lời của Chúa thì trời mới mở ra. 고난만 있으면 우리 불평만 하게 되거든요. 아 힘들어. Bởi vì nếu như chỉ có đem theo mỗi khổ nạn như vậy thì chúng ta sẽ bất mãn và kêu than rằng ôi mệt mỏi quá. 그런데 주님의 말씀을 가지고 고난을 받을 때는 Tuy nhiên nếu như chúng ta đem theo lời của Chúa rồi chịu khổ nạn ấy thì trời sẽ được mở ra. 그래서 사도 요한은 엄청난 걸 받습니다. Vậy nên sứ đồ Giăng đã nhận được những cái thứ rất là lớn ạ. 하늘이 열렸어요. Lúc ấy giờ trời đã mở ra. 요한아 올라오라 하나님 말씀하십니다. Và Đức Trời có kêu Giăng rằng Giăng ơi con hãy lên với ta. 그리고 하늘에 들어가서 엄청난 걸 봐요. Và Giăng đã đi vào trong trời ấy và thấy được những cái thứ rất là tuyệt vời ạ. 그 이유가 뭐겠습니까? Lý do đó là gì ạ? 하나님의 말씀을 통해서 고난을 받고 있었던 사람이기 때문이에요. Bởi vì Giăng là một người đang chịu khổ nạn vì lời của Chúa. vì Chúa và đem theo lời của Chúa. 예, 우리 요한계시록 Chúng ta mở sách Khải Huyền ạ. 1장입니다. Đoạn 1 ạ. 1장 9절. Đoạn 1 câu 9 ạ. 9절. Câu 9 ạ. 나 요한은 계시록 1장 9절 함께 읽겠습니다. Khải Huyền đoạn 1 câu 9 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 나 요한은 너희 형제여 예수의 환난과 나라와 참음에 동참하는 자라 하나님의 말씀과 예수의 증거를 인하여 반모라는 섬에 있었더니. Vì lời của Đức Trời và lời chứng của Đức Chúa Giêsu. 예수님의 환난과 나라와 참음에 동참하고 있는 요한. Tôi là Giăng, một người của anh em người cùng chia sẻ hoạn nạn trong Đức Chúa Giêsu ạ. 이 반모라는 섬에 이렇게 갇혀 있는데 이유는 말씀과 예수의 증거를 인해서 갇혔습니다. Lúc bấy giờ thì Giăng đang bị giam ở đảo Patmo ạ. Và lý do bị giam ở đây là vì lời của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 하나님의 말씀을 가지고 있고 또 그 말씀을 전도를 하죠. 증거를 하기 때문에 갇혔죠. Tức là Giăng đã đem theo lời của Chúa và làm chứng về Đức Chúa Giêsu như vậy nên bởi vì thế nên đã bị giam giữ ạ. 그러니까 하나님께서 이 요한에게 하늘을 열어서 올라오게 하십니다. Và Đức Trời đã mở trời ra cho Giăng
và kêu rằng là hãy lên với ta. 4장입니다. 4장. Đoạn 4 ạ, 1절입니다. câu 1 ạ. 예, 4장 1절 잠깐 읽어 주실래요? Khải Huyền đoạn 4 câu 1 ạ. Sau đó tôi nhìn xem, kìa có một cánh cửa mở ở trên trời. Tiếng thứ nhất mà tôi đã nghe giống như tiếng kèn nói với tôi rằng hãy lên đây, ta sẽ chỉ cho con thấy những gì phải xảy ra sau này. 예. 말도 안 되는 걸 본 거예요, 요한은. Rằng thấy được những cái điều mà không thể nói thốt nên lời đấy. 요한이 본 건 하늘에 계시는 예수님이셨어요. 일단. Trước hết ạ, điều mà Giăng đã thấy đó chính là thấy được Đức Chúa Giêsu ngự ở trên trời ạ. 5장 6절 보실까요? 6절? Đoạn 5 câu 6 mọi người 5장 xem ạ. 6절에 Đoạn 5 câu 6 ạ. 내가 또 보니 보좌와 내 생물과 장로들 사이에 어린 양이 섰는데 일찍 죽임을 당한 것 같더라. 7뿔과 7 눈이 있으니 이 눈은 온 땅에 보내심을 입은 하나님의 7 영이더라. Tôi thấy chiên con như đã bị giết đang đứng giữa ngai, vây quanh bởi 4 sinh vật và các trưởng lão. Chiên con có 7 sừng và 7 mắt, tức là 7 linh của Đức Chúa Trời sai đi khắp đất. 자, 어린 양인데요. 과거에 죽었던 양처럼 보여요. Ở đây có nói về chiên con, nhưng mà chiên con như đã bị giết tức là như đã chết ở trong quá khứ ạ. 그러니까 사도 요한이 하늘에서 이렇게 양을 봤는데 Giăng đã 예수님인 거예요. nhìn thấy chiên con ở trên trời, đó chính là Đức Chúa Giêsu đấy ạ. 어떻게 알 수 있을까요? Làm thế nào để chúng ta có thể biết được điều ấy ạ? 죽었거든요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu đã chết. 죽었던 흔적이 있잖아요. Chết thì có dấu vết đã chết đúng không ạ? 9절에도 똑같아요. Và câu 9 cũng giống như vậy ạ. 9절에 예수님에 대한 찬송인데 Là một cái bài ca về Đức Chúa Giêsu ạ. 책을 가지시고 그 인봉을 떼기 합당하시도다. 일찍 죽임을 당하셨다. Ngài xứng đáng lấy quyển sách và mở các ấn ra vì Ngài đã bị giết. 그리고 12절입니다. Rồi câu 12 ạ. 큰 음성으로 가로되 죽임을 당하신 어린 양. Chiên con đã bị giết, xứng đáng được uy quyền. 근데 죽었는데 살아계셔요. Ngài đã chết rồi nhưng đã sống lại. 근데 모양은 죽었던 그 모습을 갖고 계세요. Nhưng mà hình ảnh của Ngài thì đang mang theo cái hình ảnh là có dấu vết là đã chết ạ. 누구든지 알 수 있게 아, 이 양은 죽었었구나. Bất cứ ai cũng có thể nhìn hình ảnh đó và biết được rằng con chiên này đã bị chết ạ. 우리도 가면 볼 건데 예수님. Và chúng ta sau này chúng ta lên đó chúng ta cũng sẽ được gặp Đức Chúa Giêsu. 금방 알아볼 겁니다. Và chúng ta sẽ nhanh chóng nhận ra điều ấy thôi ạ. 손에 못자국과 발에 못자국과 옆구리에 창자국이 있을 거니까. Bởi vì tay của Chúa, chân của Chúa, sườn của Chúa, đầu của Chúa đều có cái dấu vết đóng đinh ở đấy. 요즘에는 그 성형 수술 발달돼 가지고 그냥 상처 같은 거 그냥 깨끗하게 없앨 수 있지요. Gần đây thì y học cũng đã phát triển rồi và kỹ thuật cũng đã phát triển ấy. Vậy nên là có những cái vết thương, những cái vết sẹo mình cũng thể nhanh chóng xóa bỏ đi được đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 근데 그게 영광의 상처고 사랑의 상처라면 Nhưng mà nếu 안 없애고 싶을 거예요. như là đó là những cái vết thương vinh quang, là những cái vết thương tự hào như vậy thì không muốn xóa đi ạ. 예수님이 그렇습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã như vậy. 요한이 보고 우리에게 알려준 거예요. Giăng đã thấy điều ấy và kể lại chúng ta biết ạ. 고난 중에 있었던 요한에게 주님의 고난의 모습을 또 보여준 겁니다. Giăng khi ở trong khổ nạn thì Chúa cũng đã cho Giăng thấy được cái hình ảnh chịu hoạn nạn của Chúa. 그 고난 받으신 예수님이 영광의 왕이 돼서요. 전 세계를 심판하시는 모습이 요한계시록이에요. Và cái hình ảnh mà Đức Chúa Giêsu chịu hoạn nạn đó và Ngài đã trở thành vua và cai trị muôn thứ. 그리고 모든 걸 심판해 버리시잖아요. Và sẽ phán xét tất cả mọi thứ đó. Hình ảnh đó chính là nằm ở trong sách Khải Huyền này ạ. 이 어린 양이 Chiên con này ạ. 그 7인, 7 도장, 7 나팔, 7 대접의 이 심판을 쭉 내리십니다. Thì liên tục giáng xuống 6 ấn. 7. 7 ấn. 7 ấn cái gì đấy? 나팔. 7 cái kèn ạ. 대접. 발가락. 7 cái bát ạ. 그래서 세상을 심판해 버리시죠. Rồi sẽ phán xét thế giới này như vậy. 아, 죽고 부활하신 그분이 모든 것을 통치하십니다. Tức là đấng đã chết và sống lại đó sẽ thống trị, cai trị tất cả mọi thứ. 천왕왕국이 보이고 영원한 천국이 보여요. Thấy được vương quốc 1000 năm và thấy được thiên đàng vinh quang. 누구에게요? Cho ai thấy được cái điều đấy à? 주님의 환난과 나라에 동참하는 사람. Đó là những người mà dự phần vào trong cái sự hoạn nạn và vì Chúa và vì vinh quang của Chúa. 말씀을 가지고 있으며 그 말씀을 증거하면서 그래서
고난받는 사람. Sẽ mở cho những cái người mà đem theo lời của Chúa, làm chứng vì Chúa và chịu hoạn nạn bởi vì lời của Chúa và lời làm chứng ấy. 그리고 정말 충성된 하나님의 말씀에 정말 충성된 사람에게 하늘이 열립니다. Rồi trời cũng sẽ được mở ra cho những cái người nào mà thực sự biết được lời của Chúa và làm theo vâng phục lời của Chúa. 사실 사도 요한이 그랬었어요. Sứ đồ Phaolô đã sống như vậy. 요한이 Sứ đồ Giăng đã sống như vậy. 계속 복음을 전하잖아요. Giăng đã liên tục truyền ra tin lành đúng không ạ? 죽여도 사도 요한은 안 죽었어요. 아무리 다른 사람을 죽이려고 그래도. Dù những người khác có luôn toan tính muốn giết chết Giăng đi chăng nữa thì Giăng cũng đã không bị giết chết ạ. 그런 위협이 주어져도 계속 복음을 전하잖아요. Dù bị uy hiếp nhiều nhưng mà Giăng vẫn liên tục truyền ra tin lành. 하늘이 열리고 Trời đã được mở ra. 엄청난 것들을 보게 됐습니다. Và ông đã thấy được nhiều điều rất là to lớn ạ. 요한이 반모섬에서 죽은 게 아니에요. Không phải là sứ đồ Giăng bị chết ở đảo Bát Mô này đâu ạ. 거기서 나와서요 복음을 더 전합니다. Mà ông đã đi ra khỏi đảo Bát Mô đó và lại tiếp tục truyền giao tin lành ạ. 그게 얼마나 큰 이렇게 광경이었으면 힘이 더 나가지고요 나가서 복음을 더 전해요. Và cảnh tượng đó nó to lớn và tuyệt vời đến mức như nào mà ông tiếp thêm sức mạnh và đem theo cái sức mạnh đó và tiếp tục đi ra để truyền giảng tiếp ạ. 하늘이 열렸어요. Bởi vì trời đã mở ra. 주님 말씀을 전하면서 고난을 받는 사람에겐 하늘이 열립니다. Đối với những người nào mà đem theo lời của Chúa, truyền giao tin lành và chịu khổ nạn như vậy thì trời sẽ được mở ra. 우리 에스겔 1장도 한번 잠깐 보시겠습니다. Chúng ta mở sách Ê-xê-chiên đoạn 1 ạ. 예, 30년 4월 5일에 1장 1절입니다. Đoạn 1 câu 1 ạ. 제 30년 4월 5일에 내가 그발강가 사로잡힌 자 중에 있더니 하늘이 열리며 하나님의 이상을 내게 보이시니. Vào năm thứ 30 ngày mùng 5 tháng 4 khi tôi đang ở giữa những người bị lưu đày bên bờ sông Kê-ba, các tầng trời mở ra và tôi thấy những khải tượng của Đức Chúa Trời. 이게 이제 첫 장 첫 절에 나오니까 우리 항상 좀 의문이 있어요. 왜 이런 일이 에스겔에게 열렸을까? Bởi vì đây là cái câu mở đầu của cái đoạn đầu này nữa. Nên là chúng ta mỗi khi đọc cái này chúng ta phải đặt câu hỏi rằng tại sao 이 일이 lại 에스겔에게 일어났을까? có cái việc như này xảy đến với Ê-xê-chiên ạ? 갑자기 되는 일은 없어요. Bởi vì không có cái việc nào mà đột ngột xảy ra như thế ạ. 왜 일이 있었을까? 왜 이런 일이? Tại sao lại có cái việc như này xảy đến với Ê-xê-chiên ạ? 이유를 알려면 에스겔 다 읽어봐야 돼요. Để biết được lý do thì chúng ta phải đọc hết sách Ê-xê-chiên này ạ. 에스겔 정말 충성된 사람이에요. Thực sự là Ê-xê-chiên đã sống trung tín ạ. 시키면 시킨 대로 그냥 합니다. 하나님이 시키면 그대로 해요. Chúa sai bảo làm cái gì đó thì ông đã làm y nguyên như thế vậy. 그러니까 아무리 어려운 일이라도 아무리 이해가 안 되는 일이라도 그대로 하거든요. Thế là cho dù là có những việc khó khăn đến đâu chăng nữa ông vẫn cứ làm theo lời Chúa phán ạ. 그 에스겔의 별명이 있어요. Và Ê-xê-chiên thì có một biệt danh ạ. 에스겔은 징조의 사람. Ê-xê-chiên 이에요. là người của điềm báo, người của dấu hiệu ạ. 에스겔을 보면 하나님이 뭘 하는지를 알 수가 있어요. Khi nhìn vào Ê-xê-chiên ạ thì chúng ta có thể biết được rằng Đức Chúa Trời đang phán gì ạ. 에스겔은 몸으로 이스라엘에 일어날 일을 미리 보여줬던 사람이거든요. Bởi vì Ê-xê-chiên là một người đã dùng chính cái thân thể của mình như vậy để cho thấy trước được rằng là dân Israel sẽ phải chịu những cái điều gì ạ. 예를 들어서 에스겔 4장에는 Ví dụ như ở trong sách Ê-xê-chiên đoạn 4 ạ. 하나님이 에스겔에게 430일 동안 누워서만 지내라 그래요. Đức Chúa Trời thì ví dụ trong sách Ê-xê-chiên đoạn 4 thì Đức Chúa Trời có phán với Ê-xê-chiên rằng con hãy sống ở đâu? 누워서만 지내라 430일 동안. Con hãy cứ nằm ở trên giường và sống chỉ nằm như vậy thôi trong 430 ngày đi. 근데 그걸 순종을 해요. Và Ê-xê-chiên thì đã vâng phục theo lời ấy ạ. 밥도 누워서 지어 먹어라. Ăn cơm con cũng hãy nằm mà ăn. 왼쪽으로 390일, 오른쪽으로 40일. 왼쪽으로 누워서 이게 왼쪽으로 이쪽으로 누워서 390일 저쪽으로 40일 누우라고요. 390일. 네, 그 어려운데. 390 ngày là nằm nghiêng ở bên trái, rồi 40 ngày thì nằm nghiêng ở bên phải ạ. 근데 누워서 밥까지 해 먹으라 그래요. 누워서. Và Chúa nói rằng nằm rồi ăn cơm. Nằm rồi ăn cơm ạ. 이런 일이 어디 있어요, 세상에. Làm gì có chuyện như này ở đâu trên thế gian này ạ? 에스겔은 그냥 네 합니다. Nhưng mà Ê-xê-chiên đã cứ vâng phục ạ và nói rằng vâng ạ con sẽ làm như vậy. 왜요, 하나님?
뭐 이런 말 안 해요. Chứ ông không có hỏi lại Chúa rằng tại sao con phải làm vậy. 그걸 통해서 이걸 뭐 이렇게 뭐 퍼포먼스 뭐 연극 같은 거잖아요. 하나님이 에스겔의 몸을 통해서 보여주는 거예요. 이스라엘 사람들에게. Tức là giống như kiểu là diễn kịch để cho người ta xem nữa, thì Đức Chúa Trời Ngài cũng thông qua cái cơ thể đó của Ê-xê-chiên để cho thấy trước về những cái việc mà Israel sẽ phải gặp ạ. 말씀을 그만큼 안 들었다는 뜻입니다. 이스라엘 사람들이. Điều đó chứng tỏ rằng là dân chúng Israel đã không vâng phục lời của Đức Chúa Trời như thế vậy ạ. 에스겔 12장에서는 Ở trong sách Ê-xê-chiên đoạn 12 ạ, 밤에 몰래 하나님이 에스겔에게 밤에 몰래 이사 가라 그래요. 밤에 몰래 이사 Đức 가라. Chúa Trời phán với Ê-xê-chiên vào ban đêm rằng ban đêm con hãy lén lút bỏ trốn đi, đi ra ngoài đi ạ. 언제 여러분 도망가요? Khi nào thì chúng ta sẽ bỏ trốn đi ạ? 빚쟁일 때? 빚을 질 때? Khi nào mình mắc nợ à? 하나님이 이스라엘의 미래를 보여주는 거예요. Thì Đức Chúa Trời cũng đã thông qua hình ảnh đó để cho thấy trước cho dân Israel thấy ấy. 바벨론이 너희를 붙잡으려고 했을 때 너희가 몰래 도망가려고 할 것이다. Tức là khi mà Jerusalem bị vây hãm á, thì các con sẽ 몰래 도망가려고 할 것이다. các con sẽ cố gắng để né lút chạy trốn đi ạ, chạy trốn 그러니까 đi. 말로만 하나님이 말로만 에스겔에게 하라고 한 게 아니라 Tức là Đức Chúa Trời không phải 움직이게 해요. chỉ phán bằng lời với Ê-xê-chiên như thế vậy 움직이게. mà Chúa còn khiến cho Ê-xê-chiên di chuyển đi ạ. 우리가 전도는 말로 하는 게 아니잖아요. Bởi vì vốn dĩ chúng ta không phải là chỉ truyền giảng bằng lời nói, đúng không ạ? 이 사람이 나에게 한 번 권하는 거랑 10번 권하는 건 다르잖아요. 권하다. 그러니까 누가 이 사람이 나에게 người này khuyên mình một lần rồi 10 lần ạ. 예, 10번과 한 번이 다르잖아요. Khuyên mình một lần với khuyên mình 10 lần thì nó cũng khác, đúng không ạ? 한 번만 권하면 Nếu như chỉ có khuyên một lần 이거는 그냥 가벼운 일이구나. thì chúng ta sẽ đem theo suy nghĩ rằng vậy thì cái việc này nó chỉ là một cái việc nhẹ thôi. 10번을 권하면 이게 무슨 일이길래 이렇게 계속 권하지? Nhưng mà nếu như mà người đó cứ khuyên mình 10 lần như thế vậy thì chắc chắn là mình sẽ đem theo cái suy nghĩ rằng rốt cuộc cái điều đó là cái việc gì mà người này lại khuyên mình nhiều như thế vậy. 우리가 징조가 되는 거예요. Chúng ta trở thành dấu hiệu đấy. 우리가 급하면 천국은 가까이 있습니다. 우리가 급하면. Nếu như mà chúng ta gấp gáp thì thiên đàng sẽ ở gần. 우리가 그냥 천천히 하면 천국은 저 멀리 있는 거예요. Nếu như mà chúng ta cứ từ từ chậm rãi chúng ta làm thôi ấy, thì thiên đàng ở rất xa. 사람들은 우리를 통해서 천국이 얼마나 먼지를 얼마나 가까운지를 깨닫게 됩니다. Bởi vì những người xung quanh chúng ta sẽ thông qua chúng ta mà họ nhận biết ra được rằng thiên đàng ở gần với họ hay không, hay là ở xa với họ. 지옥도 마찬가지고요. Địa ngục cũng tương tự như vậy ạ. 저 사람에게는 생명으로 생명을 쫓아 생명이 이르는 냄새가 되고 저 사람에게는 사망이 이르는 냄새가 돼요, 우리가. Chúng ta có thể trở thành sự sống, tỏa ra mùi của sự sống đối với người kia, mùi của sự sống đối với người sống, còn mùi của sự chết đối với những kẻ chết ạ. 마오자님? Cái châm mậu, 라우텀. giao thơm. 우리는 고수라고 제가 어제 그리스도인은 고수다. Hôm qua thầy cũng có một sư cũng giảng là cơ đốc nhân chúng ta chính là rau thơm ạ. 냄새를 나게 하는 풀이잖아요. Tức là rau thơm là một cái loại mà có thể tỏa ra hương thơm, đúng không ạ? 예, 이 냄새가 짙으면 좋아하는 사람 막 오겠죠. Nếu như mà tỏa hương thơm ra, những người nào mà thích mùi thơm ấy thì người ta sẽ cứ liên tục đến gần, đúng không ạ? 냄새가 옅으면요, 좋아하는 사람도 안 와요. 뭐 나야 오지. 나중에 봅시다. 에스겔 우리 24장도 볼게요. 24장. Rồi vào Ê-xê-chiên đoạn 24 ạ. 24장. 여긴 좀 충격적인 사건이 하나 나오거든요. Bởi vì ở đây cũng xuất hiện một cái sự kiện gây sốc ạ. 16절입니다. 에스겔 24장 16절. Ê-xê-chiên đoạn 24 câu 16 ạ. 함께 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 인자야, 내가 내 눈에 기뻐하는 것을 한 번 쳐서 빼앗으리니 너는 슬퍼하거나 울거나 눈물을 흘리거나 하지 말라. 그래서 아내가 그 저녁에 죽습니다. Và tối thì vợ của người này đã chết ạ. 에스겔에게 하나님이 하신 거예요. Tức là Đức Chúa Trời đã làm như vậy đối với Ê-xê-chiên ạ. 근데 에스겔은 하나님 말씀대로 아내가 죽어도 울지도 않고요.
Nhưng mà Ezechiel đã làm theo đúng như lời của Đức Trời, dù vợ của Ezechiel đã chết nhưng mà ông cũng không cất tiếng khóc ạ. 왜냐하면 바벨론이 침략을 하면 이런 일이 일어날 거거든요. Bởi vì khi mà tấn công Jerusalem ạ, thì việc như thế này sẽ xảy ra. 근데 에스겔은 또 이걸 받아들여요, 그냥. Và Ezechiel thì cứ đón nhận cái điều ấy như vậy. 신약의 뭐 바울이나 베드로나 이 구약의 에스겔이나 예레미야랑 다 비슷한 사람들입니다. Nên là trong thời đại Tân Ước, Phaolô hay là Phêrô cũng như là thời đại Cựu Ước, Ezechiel hay là Jeremy thì cũng tương tự như nhau ạ. 하나님이 말씀하신 거 그대로 행하고 Họ là những người mà Đức Trời đã phán như thế nào thì họ làm theo y như thế vậy ạ. 그 무엇보다도 주님을 가장 귀하게 여기고 Và họ coi Đức Chúa Trời là cao quý hơn hết mọi thứ ạ. 가끔 가족보다 더 주님을 귀하게 여겨야만 할 때가 있지요. Đôi lúc thi thoảng cũng có những cái lúc mà chúng ta thì phải coi trọng gia đình của mình là cao quý hơn Đức Chúa Trời. 18절 보실까요? 18절. Câu 18, chúng ta nhìn vào câu 18 được không ạ? 내가 아침에 백성에 고하였더니 저녁에 내 아내가 죽기로 아침에 내가 받은 명령대로 행하매. Vậy buổi sáng tôi nói với dân chúng, đến chiều thì vợ tôi chết. Sáng hôm sau tôi làm theo đúng như lời đã phán với tôi. 24절입니다. Câu 24 ạ. 이와 같이 에스겔이 너에게 표징, 징조가 될 것이다. Ezechiel sẽ là một dấu hiệu cho các ngươi sẽ làm giống như nó đã làm. 이스라엘의 회복이 마지막 때의 징조잖아요. Sự hồi phục của đất nước Israel chính là dấu hiệu của thời kỳ tận thế đúng không ạ? 우리도 징조의 사람인 거예요. Và chúng ta cũng là người của dấu hiệu ấy ạ. 그 징조의 사람에게 하나님이 하늘을 열어 주십니다. Và đối với những người của dấu hiệu ấy thì Đức Trời sẽ mở trời ra cho họ. 에스겔은 천년왕국에 있는 성전을 보잖아요. Chẳng phải là Ezechiel đã thấy được cái vương quốc 1000 năm hay sao? 성전을 봅니다. 성전. Đã thấy được đền thờ ạ. Đền thờ. 아무도 못 본 거잖아요, 그거는. Đó là cái... 에스겔 외에 아무도 못 본 거예요. Ngoài Ezechiel ra thì không một ai thấy được cái điều ấy ạ. 바울도 셋째 하늘에 갔다가 오잖아요. Và chẳng phải là sứ đồ Phaolô đã đi lên đến tầng trời thứ 3 hay sao? 다 비슷한 사람들이잖아요. Họ đều là những người tương tự giống nhau thôi ạ. 하나님이 하늘을 열어주고 오라고 한 거예요. 보여준 거예요. 그런 걸. Đức Trời mở trời ra cho họ rồi kêu họ là hãy lên với ta. 주님을 위해 살려면 Nếu như chúng ta muốn sống vì Chúa 죽도록 살아야 돼요. thì phải sống cho đến chết ạ. 그래야 삽니다. Phải như vậy thì mới sống ạ. 성경에 원리잖아요. Đấy chính là cái nguyên lý của Kinh Thánh mà đúng không ạ? 죽어야 산다. Phải chết thì mới sống ạ. 그러니까 살려고 하면은 Còn nếu mà mình cứ muốn sống ấy ạ 죽어요. thì sẽ chết đấy ạ. 아무도 못 살리고 나도 죽습니다. Sẽ không thể cứu sống được ai và mình cũng sẽ chết ạ. 바울이 말한 것처럼 Đấy là giống như lời 내가 mà 날마다 Phaolô đã nói. 죽는다. Mỗi ngày tôi chết ạ. 그 말은 내가 내일 아침에는 반드시 다시 살아난다 이런 뜻이죠. Lời đó cũng đem theo ý nghĩa rằng sáng mai tôi nhất định sẽ sống ạ. 날마다 산다, 날마다 죽는다 사실 같은 말입니다. Sự thật cái câu nói rằng mỗi ngày tôi sống hay mỗi ngày tôi chết nó đều là cái nghĩa giống nhau thôi ạ. 그런 사람에게 하나님이 하늘을 열어 주신다고요. Và đối với người như thế vậy thì Đức Trời sẽ mở trời ra cho người ấy ạ. 그렇게 살다가 우리가 죽는 거예요. Chúng ta cứ sống như thế vậy rồi sẽ chết đi ạ. 그 사람에게 또 하늘이 열려요. Và đối với người ấy thì trời cũng sẽ được mở ra. 마지막으로 열립니다. Tức là trời mở ra cuối cùng cho người ấy ạ. Lần cuối cho người ấy. 우리 그 사람을 좀 알고 있을 것 같은데 Thế như chúng ta biết cái người đấy đấy ạ. 이렇게 무릎 꿇고 Quỳ gối. 돌에 맞아가면서 죽었던 사람 있잖아요. Chẳng phải có cái người mà quỳ gối cầu nguyện xong rồi bị ném đá chết hay sao? 하늘이 열렸잖아요. Và lúc đấy là trời đã mở ra còn gì ạ? 예수님이 서 계시잖아요. Và chính là 예수님이 서서 거기 계세요. và lúc bấy giờ thì Đức Chúa Giêsu đang đứng. Lúc cái người ấy chết ấy, thì Đức Chúa Giêsu đang đứng. 야곱 때 그랬잖아요. 야곱이 구원받을 때. Lúc mà Gia-cốp nhận được sự cứu rỗi cũng đã như vậy. 하늘이 열리고 하나님이 서셨잖아요. Trời đã mở ra và Đức Chúa Trời đang đứng ạ. 그러니까 얼마나 좋았겠어요. 우리가 구원받을 때 하나님이. Thế thì Đức Chúa Trời cảm thấy vui mừng và thích thú biết bao nhiêu khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ. 또 우리가 하나님께 갈 때 하나님이 얼마나 좋아하실까요? Rồi khi mà chúng ta đến với Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời sẽ cảm thấy vui mừng biết bao. 예수님이 서신 거예요. Đức Chúa Giêsu đứng ạ. 와라. Hãy đến với ta. 스데바나 와라. Chấp sự Ê-tiên hãy đến với ta. 그렇게 살았으니까. Bởi vì Ê-tiên đã sống như thế vậy. 계속 하늘과 연결해서 살았으니까. Bởi vì đã liên tục sống kết nối trời với đất lại. 예수님 맞아주기 위해서 일어섰습니다. Lúc mà chấp sự Ê-tiên bị ném đá chết thì Đức Chúa Giêsu đã đứng lên ạ. 그리스도인들에게 죽음이에요. Cái chết của cơ đốc nhân không phải là một điều buồn bã. 분명 뭐 주변 사람들은 이별을 하니까 슬프겠죠. Hiển nhiên thì những người xung quanh phải chia ly như thế vậy nên là buồn bã. 주님께 그렇지 않습니다. Với Chúa thì không như vậy.
시편 116편 15절에 주님께서 성도의 죽는 것을 귀중히 보시는도다. Và ở trong sách Thi Thiên đoạn 116 á, câu 15. câu 15 thì có câu nói rằng là sự chết của những người thánh á, là quý trọng ở trong mắt Chúa. 그게 성도의 죽는 것이 하나님 앞에 보석이다. 이런 이해로 하시면 돼요. 보석이다. Chúng ta chỉ cần hiểu rằng tức là cái chết của thánh đồ chính là đá quý đối với Chúa. 보석이라고 죽음이 보석이에요. 하나님. Tức là đối với Đức Chúa Trời thì cái chết của cơ đốc nhân chính là đá quý đấy ạ. 여러분 시골에 가면 Khi mà chúng ta về quê, 부모님이 앉아 계셔요, 서서 기다리세요. lúc mà chúng ta về quê với bố mẹ thì bố mẹ là lúc đấy là ra chào chúng ta là ngồi hay là đứng ạ? 저기 동네 입구까지 와서 기다리는 게 어머니 아버지의 마음입니다. Tấm lòng của bố mẹ là đến ra tận chỗ đầu làng, đầu ngõ kia để chờ và đón con mình ạ. 주님이 우리를 그렇게 맞이하고 싶은 거예요. Và Chúa cũng muốn chào đón chúng ta như thế vậy ạ. 하늘과 연결되어 있는 사람은 더더욱 그렇겠죠. Những ai mà sống một đời sống kết nối trời với đất lại như thế vậy ạ, thì sẽ càng khao khát thì Chúa càng mong muốn như vậy. 하나님이 스데반을 그렇게 받아주셨어요. Và Đức Chúa Trời thì đã đón nhận chào đón chấp sự Ê-tiên như thế. 참 아름답지 않습니까, 이야기가? Chẳng phải câu chuyện này thì rất là đẹp hay sao ạ? 하늘이 열리고 하나님이 기뻐하시는 우리 구원의 순간이 있었고, Cũng đã có cái khoảnh khắc trời mở ra và chúng ta nhận được sự cứu rỗi lúc đấy. 그리고 하늘이 열리고 하나님 우리를 기쁘게 맞아들일 그 순간이 있을 거고. Rồi cũng sẽ có cái khoảnh khắc mà trời mở ra và Chúa chào đón chúng ta. 발람이요, 그 나쁜 거짓 선지자는 Có 내가 의인의 죽음처럼 죽고 싶다라는 고백을 했거든요. có một nhà tiên tri giả dối, gian dối ấy, là Ba-la-am đúng không ạ? Và ông ta có nói rằng là tôi muốn chết cái sự chết như người công chính ấy, của người công chính ấy. 근데 거짓말이었어요. Nhưng mà cái lời đó của ông là lời nói dối ấy. 주님 우리의 진실을 보고 싶을 겁니다. Chúa thì muốn thấy được cái tấm lòng chân thật của chúng ta, sự chân thật của chúng ta. 욥은 그렇게 말했어요. 나는 보금자리에서 주님이 주신 그 보금자리에서 선종할 것이다. Và Job thì đã nói như này, tôi sẽ chết tại trong nhà tổ ấm của Chúa và 그게 주님께서 바라는 우리의 마지막일 겁니다. muốn chết cái chết tốt lành ạ. Tức là Chúa thì muốn 예, 그게 주님이 바라는 우리의 마지막이 될 거예요. và đấy chính là cái điều ao ước của Chúa muốn đón nhận từ chúng ta ở trong cái khoảnh khắc cuối đời của chúng ta. 은혜가 다 이 하늘이 열려서 이렇게 내려가면요. Khi mà trời mở ra và tất cả ân điển của Chúa ban 그 다음에는 은혜가 더 이상 안 가고 마지막에 심판이 내려갑니다. thì ân điển ấy sẽ dừng lại không xuống nữa và nó sẽ còn một cái gì? 심판. Sẽ còn thì sau đó thì sẽ là sự phán xét ạ. 그거밖에 없어요. Không có. 심판밖에 없는 거예요. Khi ân điển đã ban xuống hết rồi thì ngoài sự phán xét ra thì không còn cái khác 그리스도인들이 đối với cơ đốc nhân ạ. 다 하늘을 통해서 올라가 버리면 Khi tất cả 이 땅에 이제 하나님의 그 공의의 심판이 내려갑니다. Khi mà tất cả những cơ đốc nhân đều được lên trên trời thông qua cửa trời như thế vậy rồi thì trên trái đất này chỉ còn lại sự phán xét mà thôi. 그걸 요한이 본 거예요. Và Giăng đã thấy được cảnh tượng ấy. 하늘이 열렸고 거기에 막 우박덩이도 있고요, 번개도 있고요. Trời đã mở ra và thậm chí là có những cái cục mưa đá và có cả sấm chớp nữa. 그게 다 쏟아집니다. Và tất cả những cái ấy đều đổ hết xuống đất này. 구원 안 받은 모든 사람에게 쏟아져요. Nó sẽ đổ xuống trên tất cả những người chưa nhận được sự cứu rỗi. 그래서 요한계시록 마지막에 어떻게 끝나는지 아시죠? Nên chúng ta cũng biết được rằng cái kết thúc của Khải Huyền là kết thúc như thế nào đúng không ạ? 성령과 신부가 전도합니다. Đức Thánh Linh và cô dâu thì cùng nhau truyền giảng ạ. 초청합니다. Đi mời ạ. Đi mời gọi. 와서 공짜로 먹으라고. 생명을 공짜로 얻으라고. Mời gọi và hãy vào và ăn lấy sự sống đời đời miễn phí ạ. 하나님의 심판이 내려가기 전에 그 전에 하나님의 생명수를 마시라고 초청합니다. Mời gọi mọi người rằng trước khi sự phán xét của Đức Trời xảy ra thì hãy đến mà uống nước sự sống này ạ. 우리도 그 바로 앞에 있습니다. Và 그 일 바로 앞에 있습니다. Và cái việc ấy cũng đang ở ngay trước mắt chúng ta. 생명의 말씀이 선포되는 학예 수양에 또 같은 마음으로 같이 동참하면 좋겠습니다. Hy vọng là chúng ta có thể cùng một lòng chuẩn bị và tham gia hội tu dũng mùa hè năm nay, nơi mà lời sự sống của Chúa sẽ được truyền giao. 주님이 세상을 심판하기 전에 은혜의 때에 많은 사람이 구원받기를 바랍니다.
trong cái thời đại ân điển này, trước khi mà Chúa giáng sự phán xét của Ngài xuống thì hy vọng là sẽ có chúng ta có thể dẫn dắt được nhiều người đến để được nghe lời sự sống này. 기도드리고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 우리를 구원하신 하나님 감사합니다. Chúng con dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng đã cứu rỗi chúng con. 그리스도의 이름으로 고난을 받으면 복이 있는 자라 하셨습니다. Chúa ơi, Chúa đã phán rằng phước cho những người chịu khổ nạn vì danh Chúa. 영광의 주 그리스도께서 우리 위에 계실 거다 약속하셨습니다. Và Chúa cũng đã hứa với chúng con rằng có Đức Chúa Giêsu Christ đấng vinh quang ở trên chúng con, ở trên. 우리 함께 또 협력해서 또 주님을 위해서 복음 전하고 또 고난 받으려고 합니다. Chúa ơi, chúng con muốn hiệp lực lại cùng với nhau và cũng muốn cùng nhau chịu khổ nạn vì tin lành của Chúa. 많은 이 기회를 통해 많은 사람이 구원받고 또 교회 안에 지체가 되어 함께 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để thông qua cơ hội lần này sẽ có nhiều người mới đến nghe lời của Chúa, trở thành nhận được sự cứu rỗi, trở thành chi thể ở trong hội thánh Chúa và đi cùng với chúng con. 우리의 소망은 오로지 주님께만 있습니다. Chúa ơi, niềm hy vọng của chúng con chỉ ở nơi Chúa. 도와주시옵소서. Xin Chúa hãy giúp đỡ chúng con. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.